Đây sẽ là một hành trình đáng nhớ, khai phá bản thân và cùng bước ra ánh sáng. Em là Nguyễn Hữu Sơn. Em là Đặng Đức Duy. Em là Tạ Hoàng Long. Em là Lê Duy Lân. Em là Hồ Đông Quang. Phúc Huy, Lâm Anh, Minh Tợ, Quân Bị, Thái Lê Minh Hiếu, Cường Bạch. sẵn sàng. Ca sĩ, nhạc sĩ, nhà sản xuất âm nhạc Soobin trong vai trò nhà sản xuất toàn năng, dẫn dắt chính nhóm tân binh thăng cấp. Nhà sản xuất toàn năng Soobin với 14 năm hoạt động nghệ thuật, thuộc top những nghệ sĩ all-rounder về âm nhạc tại Việt Nam, đã đạt được vô số giải thưởng âm nhạc nghệ thuật danh giá. Mình rất là vinh dự với cương vị này, thì tâm huyết của mình nó cũng sẽ được đặt lên hàng đầu. Mình muốn có được một cái thế hệ nghệ sĩ kế cận tài năng và có tiềm năng ở trong showbiz của Việt Nam. Soobin sẽ là một người đứng sau động viên các em. Mình sẽ là người truyền lửa, tìm ra được hướng đi cho các em. Ở chương trình này mình sẽ là một người như vậy. Đạo diễn triệu view Đinh Hà Uyên Thư, phù thủy âm nhạc Việt Nam Slim V. Về màu sắc âm nhạc thì Slim V vẫn muốn là đem đến những bài hát mới mang tính chất trendy, nhưng mà đâu đó thì mình vẫn có cái màu sắc của Việt Nam. Hy vọng rằng đây sẽ là cánh cửa đưa các bạn đến gần hơn với các nghệ sĩ quốc tế. Chắc chắn cho sự trưởng thành của các bạn. Mình sẽ không cần phức tạp hóa cái sân khấu. Tuy là đơn giản nhưng mà khi mà tất cả hòa quyện vào nhau thì nó sẽ cho ra một cái sân khấu sẽ rất là wow. Mọi người tiếp tục cổ vũ cho tân binh toàn năng nhé. Tương tác đỉnh nhất cùng tân binh toàn năng, tải Mango Plus ngay. Chính lại tự động tiếp sức trên mọi hành trình mới. Techcombank xin lời tự động, mỗi ngày thêm giá trị. Tân binh có Lays, cuốn vui trọn show. Đây là căn phòng sẽ theo dõi các bạn tân binh thời gian sắp tới. Nói chuyện riêng trong giờ này hay là nghịch ngợm này là nhìn thấy hết, theo dõi hết, tất cả sẽ làm bằng chứng. Xem đây có gì đây. Đội hình tân binh thăng cấp. Sáng hơn nhiều. Đẹp nhờ, bây giờ mới xây lại trông khác biệt nhờ. Quá là wow luôn. Trong tương lai nhỉ? Em nghĩ đều có ý đồ hết, bởi vì bọn em là mầm non mà. Như anh Soobin nói là một lứa nghệ sĩ mới, thì em rất tự hào khi mà mình một lần nữa được vào cái phòng ấy và được chứng kiến trực tiếp cái giao diện mới. Trước đây nó là sảnh ánh sáng, nhưng bây giờ nó đã được gọi là sảnh chính rồi. Tại vì bọn em đã bước ra ánh sáng rồi. Có một chút gì đấy sợ hãi và một chút gì đấy nó kiểu là tính chất nó hơi áp lực một tí. Ôi, mua anh em một món quà à? Ôi, của anh đâu? đây. Hợp lý rồi, chuẩn rồi. Nhận quà thì cứ vui đi đã, rồi sắp tới khắc nghiệt thì khóc sau.
안녕하세요, nhóm 1 Imita. Đẹp nhờ. Anh em team 3. Team 3 còn 3. Cặp này không chứa mình, bê cây cặp này. Chào mọi người, chúng mình là Team 3. Một chút gì đấy hoài niệm. Em vẫn cảm thấy cái sự thân thuộc ở đây là cái nơi mà tất cả bọn em đã cùng nhau đồng hành từ những cái ngày đầu tiên. Trước đây khi mà ngồi cùng với những 29 anh em còn lại thì rất là đông đúc, rất là sung. Team 4. Lẽ loi. Đây, ngồi xuống. Không sao em ơi. Đi đến đây nào. Cảm giác nó giống như là ngày đầu tiên mình trở lại chương trình vậy. Những lần sát hạch với anh em tưởng như rằng là nó đã trải qua rất là nhiều, nhưng mà nó giống như là nó mới vừa bắt đầu thôi. Nhưng mà khi một lần nữa bước vào, những hàng ghế nó không còn tách nữa, mà nó chỉ là một cái hàng ghế đủ để cho 11 anh em ngồi thôi, thì chứng tỏ là bọn em không còn là những cậu bé đơn lẻ, mà giờ đây là bọn em đã thăng cấp rồi, ngồi chung với nhau. Và mặc dù là anh em đã tốt nghiệp rồi, nhưng mà bọn em vẫn muốn là sẽ luôn phải cố gắng để thay cho phần những anh em còn lại, vẫn sẽ luôn giữ 29 anh em còn lại trong trái tim. Mở xem đi, đi ngồi luôn. Ở đây xoay tròn vòng tròn đi, xoay vòng tròn đi. Ê, đây là cái bàn. Ê, đây là cái bàn. Cái ghế đây. Ghế sau này này. Các bạn ở ngoài là ai sao hay đi tách ra? Đức Duy đây này, Đức Duy kìa. Cái cam số 1 đấy. Tính hơi trầm. Ê, thích ảnh này quá. Ảnh đẹp quá. Ê, không nỡ xé luôn. Có tên rồi nè, có tên. Có tối nè. Ôi, đẹp đấy. Trời, thôi mình phản ứng hơi quá. Xinh đấy. Bằng tên ở đằng trước ngực giống Hàn Quốc đấy. Đẹp này. Ê. Nhìn đấy nè. Bộ trắng cái đẹp. Cho xin bộ ấy đi. Làm kỷ niệm coi. Bộ trắng cái đẹp. Nhìn cái này kỷ niệm cái bảng tên hồi lần đầu nhỉ? Thôi, nhưng mà cái này nhìn chuyên nghiệp hơn rồi. Nhìn như các bạn idol K-pop luôn, nên là em thấy lần này tụi em đã được trang bị đầu tư rất là chỉnh chu, nên là tụi em cũng phải cố gắng rất là nhiều để mà có thể xứng đáng với những gì mình đã được nhận được. Nào, xem ở đây có gì đây. Đội hình tân binh thăng cấp. Hello, what's up? Hello, what's up anh em? Hello, xin chào tất cả mọi người, mình là ABJ from Space Speaker Label. Và hiện tại công việc của mình là singer, vocal producer và composer. Mình là X Charles, hay còn gọi là Trạc. Mình là một nghệ sĩ, ca sĩ, nhạc nhà sản xuất. Mình góp vai trò trong phần vocal produce và compose. Mình với anh Subin và các bạn cũng đã có làm việc rồi, thì cái đấy là cái mà khiến cho mọi người và mình có một cái sự connect nhất định. Và ngày hôm nay thì mình có mặt ở Tân binh toàn năng với vai trò là nhạc sĩ và vocal arrangement cho các tiết mục. Và với vai trò đó thì mình sẽ là một trong hai người sẽ hỗ trợ cho mentor Subin trong hành trình tiến đến công diễn cùng với các bạn thí sinh trong Tân binh toàn năng. Đối với Subin thì Charles và ABJ đã có những cái kinh nghiệm trong nghề đủ lâu. Subin hoàn toàn tin tưởng vào hai cộng sự của mình. Anh em ngồi đi. Chào mừng tất cả anh em đã đến với Tân binh toàn năng. Thì như khoảng thời gian vừa rồi anh em mình vẫn hay làm việc chung với nhau ấy, thì Charles sẽ là composer rồi vocal producer. Dạ vâng. Đấy, thì anh hy vọng là trong thời gian sắp tới cái khối lượng công việc cũng như là tất cả mọi thứ nó sẽ dày hơn rất là nhiều. Thì anh vẫn mong là anh em mình sẽ tiếp tục sát cánh. Yeah, let's go. Thank you bro. Còn ABJ cũng vậy. Thì ABJ là cũng làm việc cùng anh từ những cái bài hát đầu tiên cho Tân binh toàn năng rồi, như kiểu bài Va này, nắm hết được các cái sở trường cũng như là những cái tình hình chung của tất cả các bạn ấy. Dạ vâng. Thì đây là khoảng thời gian là anh cần cái kinh nghiệm và cũng như là cái kỹ năng về vocal của em rất là nhiều để có thể training cũng như là góp ý thêm cho các bạn ấy để có được một cái màu sắc giọng nó rõ nét nhất. Thì anh hy vọng là sắp tới ABJ sẽ hỗ trợ anh cũng như là tất cả các bạn. Thank you bro. Ok. Còn đây là trên màn hình của mọi người sẽ là
Đây chính là 11 bạn sẽ đại diện cho Việt Nam thi đấu quốc tế. Và chúng ta sẽ cùng phân tích một chút về từng thành viên để mình xem là các bạn ý đang có những cái gì và đang thiếu những cái gì. Gì vậy? Bạn đang ở đâu? Trên mức 100% toàn năng. Cái gỡ được thật. Gỡ được hả? Ủa? Gỡ được hả? Ban tổ chức tạo ra cái đợt đánh giá này khiến mọi người nhìn một cách sâu hơn vấn đề toàn năng của mình, chứ không phải là nghĩ vu vơ không biết bây giờ mình đang ở chỗ nào nhỉ, không biết bây giờ kỹ năng của mình hoàn thiện chưa, mà phải thực sự nhìn là mình đang thiếu cái gì mà mình có cái gì. Mình có thật sự là toàn năng như mình nghĩ không? Đầu tiên đi, làm anh đi. Em nghĩ là em ấy đúng 100% luôn. Trung thực nhá. 100%. Lâm Anh thì có một cái visual rất là bén, rất là thu hút. Em thấy là Lâm Anh có vẻ đẹp, dạy kiểu vẻ đẹp quốc dân, kiểu rất là hiền dịu ấy. Dễ gần. Ngoài ra thì Lâm Anh có một cái giọng thì mọi người cứ hay trêu là giọng kiểu cũng có màu giống anh ấy. Nhưng mà anh vẫn muốn tìm được một cái bản sắc ở trong giọng của Lâm Anh nhiều hơn, cảm âm tốt ấy. 65%. Con số đấy cũng là con số khá khiêm tốn. Lúc đầu em chỉ là tầm 40 thôi. Nhưng mà vào đây thì em học hỏi được từ mọi người rất là nhiều. Kể cả chuyên môn lẫn cả cách ứng xử trong cuộc đời, ca hát, nhảy múa, ca hát, nhảy. Thì bây giờ hiện tại em mới có 65%. Xe. Anh đặt đấy ai dám đi lên. Anh đặt đấy ai dám đi lên. Bây giờ cái bảng xếp hạng của mọi người á là mọi người đang ở đấy, còn anh chỉ là bảng xếp hạng trong những khuyết điểm mà anh đang cải thiện dần mỗi ngày thôi. Đúng rồi, chính xác. Không có ai là hoàn hảo. Bất cứ con người nào không đều phải có khuyết điểm riêng của mình. Và cái chữ toàn năng đấy nó hoàn toàn không thực tế, rất là nặng nề. Và mình là một người cũng khá là cầu toàn. Có rất nhiều điều của bản thân mình rất là muốn thay đổi nó và sửa đổi nó. Cái vấn đề của Cường thì nó chỉ là chưa chắc về nhịp lắm ấy. Lúc mà em thu âm ở cái bài Show Me thì lúc mà Cường thử rap thì có vẻ như, tức là vì bạn ấy quen nhảy ấy, nên có vẻ như cái hơi của bạn ấy bật ra rất là nhanh, nên hay bị vội ấy, nên là chữ hay bị nuốt và bị sớm hơn cái beat một chút. Cái năng lượng ấy, hát ở ngoài thì ok nhưng mà thu âm nó lại chỉ được có 60-70% thôi. Hiểu. Mà nó lệch với câu hỏi rồi. Ở trên ý là phải trúng câu hỏi. Còn ép buộc phải trúng câu hỏi không ạ? Bắt buộc à? Ở đây là anh Cường ơi, anh ở đây là anh Cường. Anh cứ thế thôi anh Cường ơi, anh đừng sâu sắc nữa. Cường Bạch cứ vẫn mãi là Cường Bạch. Anh đặt trong tim ấy, đặt trong tim. Rồi, trung thực vào. 90. Nó không phải là một cái sự tự cao, kiêu ngạo, mà là mình đang muốn cho mình một cái sự tự tin nhất định để mình được thoải mái thì cái cá tính của bản thân mình ra. Tại vì là khi mà ở một cái hành trình rất là dài mình theo đuổi cái con đường này thì không thể nào mà mình không tự tin vào những gì mình đang có được. Và bản thân mình cũng có một chút gì khá là tự tin vào những cái kinh nghiệm theo đuổi sân khấu của một thần tượng. Bạch Hồng Cường là một performer gọi là mình phải dùng từ bén đấy, chiến binh ấy. Sẽ rất là khó tìm một thí sinh nào có một cái vibe idol như thế ấy. Thiếu Lê Minh Hải. Thiếu Gia Minh Hiếu. Thiếu cái điều phải ngại. 100% visual á. Khi mà anh bước lên. Ngại quá vậy. Anh đặt một cái bụp. Rồi. Em cũng sốc luôn. Em không biết là anh Hiếu nghĩ gì nhưng mà có thể là anh Hiếu sẽ có những cái suy nghĩ nó nhẹ nhàng. Hiếu thì là một người rất là nổi loạn. Phần nào đấy cũng khá là giống mình. Ghê, tự tin đấy. Tức là thái độ này em thích phết. Bạn Hiếu này thì về visual thì bạn ấy rất là tốt rồi, nhưng mà nếu mình có thể là training cho bạn kiểu là rõ ràng hơn về nghệ sĩ tính hơn ấy. Đồng ý là Hiếu là một thí sinh rất là cố gắng
rất là chịu khó thay đổi và bạn ý đang thích nghi dần với việc là mình là ca sĩ. Giọng của Hiếu khi em thu âm em lại cảm thấy là rất là ăn mic thu âm. Đúng rồi. Bạn ấy có chất giọng nhưng mà bạn ấy đang chưa biết sử dụng nó. Tại vì em nghĩ là em cũng đã mang vào cái chương trình này 100% công sức lực của em rồi, và em nghĩ là đây nó còn mũi tên đi lên nữa, và em nghĩ là em sẽ vượt cái số 100 này. Cho nên là em sẽ để 100%. Thì đó cũng là một lời giải thích khá là hợp lý cho cái suy nghĩ cũng như là cái mindset của anh ấy. Đó là cái cách truyền động lực của anh Hiếu cho bản thân mình. Đó là một cái bản lĩnh của anh Hiếu. Cái sự đánh giá của anh Hiếu làm em rất là bất ngờ và rất là ấn tượng. Ngay từ đầu em cũng mong là ít nhất có một đứa dám đặt mình ở 100%. Thế là mình một phần mình thấy được là Hiếu tiểu tự áp lực cho bản thân thôi. Rồi, lên, Duy, lên. Em cao nhất chỗ này đấy em ạ. Mỗi người Câu hỏi mỗi ngày em hay hỏi bản thân mình. Vậy ngày hôm nay của mình đã phát triển được thêm tí phần trăm nào chưa? Mình đã tiến gần hơn được chữ toàn năng chưa? Em nghĩ là em để 50% thôi. Tớ thiếu tự tin mà. Nó đủ để nó cho em tự cảm nhận là mình đang cố gắng, và nó cũng đủ để cho em biết rằng là mình vẫn còn nhiều thiếu sót nữa. Em vẫn còn rất nhiều khoảng để em có thể phát triển. Mà cái em đánh giá cao bạn này là bạn ấy luôn cố gắng và quyết tâm. Đúng rồi. Đúng rồi, bạn này đến phòng thu làm việc rất nhiệt huyết, chăm chỉ, tập kỹ lắm. Tức là ngồi trong lúc mà mình thu mấy bạn khác thì thấy bạn ấy ngồi chăm chỉ nghe để mà học ấy. Bạn biết bạn ấy đang nằm ở đâu ấy. Cái đấy em rất thích. Em hả? Phúc Nguyên cực kỳ tiềm năng. Ở trong Phúc Nguyên khi mà anh làm việc cùng ấy, anh cảm thấy một cái năng lượng của thế hệ tiếp theo mình ấy, mình cảm thấy rõ ràng luôn là đa năng, ngoan và lễ phép. Phúc Nguyên sau này sẽ rất là dễ trở thành một all-rounder ấy, giọng hát tốt nữa. Em thấy bạn này có đam mê chạy nốt hay nha. Bạn này có tinh thần tự giác trong việc fill. Em có thể ở vocal arrange nhưng mà bạn ấy tự chủ động trong việc là muốn phả cái style riêng vào. Như cái phát âm riêng của bạn ấy cũng có thể tự xử lý được. Thì Phúc Nguyên trên Lâm Anh xíu đi, Phúc Nguyên nhảy dẻo hơn Lâm Anh một xíu. Thôi cũng được. Lâm Anh với em cũng thấy là cũng khá là giống nhau. Dạo hai đứa cũng cao cao thanh đặt ra để hai anh em ganh đua nhau thì cho nó có cái vui thôi. Thấy cũng hay. Được. Phúc Nguyên chọn 70% mà. Nhưng mà Phúc Nguyên cũng thấy mình còn thiếu khá là nhiều. Cũng rất là mong chờ xem là mình còn hơn được gì nữa. Biết thực sự là nếu như mà muốn chạm tới nhiều người hơn nữa thì thực sự là khán giả rất là khắt khe, nhưng mà em thích điều đó. Nếu mà tiêu chuẩn khán giả càng cao thì em sẽ càng muốn làm cái nghề này hơn. Quân nghĩ là cái mức này nó sẽ luôn luôn gọi là giữ cho Quân một cái tâm thế là luôn luôn phải cố gắng và không ngủ quên trên chiến thắng. Sẽ có người giỏi hơn mình nữa nên là cái mức này nó sẽ đánh dấu cho Quân phải luôn luôn cố gắng và không ngừng học hỏi. Em đã hiểu được cái cách mình trở nên một idol trên sân khấu rồi, nhưng mà để có thể gần hơn với cái chữ toàn năng thì nó còn rất là xa vời. Em đặt cho mình một cái mục tiêu rất là căng luôn, phải luôn luôn ép bản thân vào một cái chế độ để mình luôn luôn cố gắng. Thì Quân là một bạn mà chắc là mạnh nhất về nhảy ở trong top 11 bây giờ. Quân trộm vía là được cái là có một cái giọng nó cũng khá là, mình nghe mình biết là giọng idol, cũng có màu giọng. Cái màu của nó khá là riêng, mình nghe mình sẽ biết là đây là giọng của bạn này, tức là nó có thể gắn vào cái mặt của bạn ấy. Đúng rồi, đây là giọng có màu ấy. Em nghĩ em sẽ ở mức 85. Tại vì em cảm thấy em có đủ tài năng nhưng mà em vẫn thiếu sự ổn định. Cái đoạn xử lý của cái bài Chuyện Đôi Ta mà anh viết expert thêm là một cái đoạn rất cao, nhưng mà Duy đảm nhận cái việc đấy rất là tốt. Cái vai idol cũng rất là mạnh. Nhảy tốt nha. Không, em muốn để ở đây cạnh băng. Cường, cạnh Cường. Cứ tất cạnh Cường thôi. Em thấy là bản thân em cũng không phải là kiểu kém hay là kiểu thiếu quá là nhiều kỹ năng. Lúc này cũng nghĩ là em sẽ làm được. Em có thể nói là em rất tự hào bản thân em. Hoàng Long, sống dai thành huyền thoại, sống dai thành huyền thoại, sống dai thành huyền thoại. Trước đây anh không có ấn tượng nhiều về Hoàng Long lắm, nhưng mà càng về sau thì
Hoàng Long lại khiến cho anh cảm thấy là cái lý do vì sao mà bạn ấy được vào trong top 11 ấy là visual bạn ấy càng ngày càng đẹp lên này. Cực kỳ idol luôn. Rất thần thái. Giọng hát cũng là một cái điểm cộng của Long. Chỉ có điều là Long hát đang bị tất cả mọi thứ nó bằng phẳng giống nhau. Nó rất đều và nó đang bị thành một cái thói quen của Long ấy. Em nghĩ đây là cái mức mà sẽ khiến bản thân em cảm thấy là em sẽ luôn phải cầu tiến và học hỏi để phát triển lên nữa. Có mục tiêu, có mục đích thế nhở? Chín chắn đấy. Sir, Nhân Văn. Cả. Về visual gọi là chuẩn idol luôn. Bạn ấy biết cách làm sao để làm cho mình được thu hút. Các cái moving cũng như là cử động của bạn ấy trên sân khấu nó cũng được tính toán rất là kỹ ấy. Trước khi vào đây thì em đang ở đây. Vào trong này xong thì em gặp mọi người và em được cải thiện mình nhiều hơn. Và em nghĩ hiện tại mình đang ở đây 40%. Em thực sự là em cũng thấy khá là sốc. Em nghĩ là mọi người lựa chọn theo cái chữ toàn năng của hai tiêu chí đó là nhảy và hát ở trên sân khấu. Well, nhưng mà để mà nói về cái việc là nó có đạt đến được như các em kỳ vọng hay chưa thì nó là chưa. Bỏ cái suy nghĩ. Em cũng đã từng trải qua những cái suy nghĩ rồi và nó khiến em rất là trì trệ, mất đi rất nhiều cái lúc tỏa sáng. Đã khắt khe bản thân mình rất nhiều để đi đến ngày hôm nay và em nghĩ là cái sự khắt khe đó nó nên và nó sẽ đem lại một kết quả xứng đáng với em nếu như em thực sự nghiêm túc với việc đó. Mình nhìn này mình cũng biết là mình cũng kiểu hiểu thêm tính cách của từng đứa ấy. Mọi người rất nhiều ạ, có mọi người. Mới vô mức đó thôi nhưng mà vocal em là mức 100 rồi. Trung Sơn thì bị một cái là tức là nghe chỉ một lần thì ok nhưng mà để mà nghe đi nghe lại với cái như thế nó bị thiếu cảm xúc quá, nó bị thiếu cái sự dẫn dắt ấy. Bạn ấy đi thu nhóm, bạn ấy cũng hay đi giúp những bạn khác để thu và hát như thế này thế kia. Nhưng mà đôi khi bạn hơi bị over trong cái chuyện mà khi những cái đoạn mà bạn ấy bị phá cách quá. Thì đôi khi chỉ cần vừa phải thôi nghe là sẽ đục. Đây, cuối cùng em muốn đặt ở số 77%. Số 7 là số may mắn của em. Thì đây là cái mốc mà em đặt cho chính bản thân em. Tại vì em biết là em vô đây em chỉ có giỏi về nhảy thôi và có một xíu gọi là perform thôi. Còn cái những kỹ năng còn lại em còn thiếu rất là nhiều. Thì mong là trong cái quá trình tiếp theo thì anh em cũng có thể sẽ giúp nhau và giúp em đạt được hai chữ toàn năng này. Dáng người rất ok, mặt mũi ok, vũ đạo rất ok. Và bạn này có một cái màu giọng cũng rất là riêng luôn. Tân với cả Quân là hai bạn có màu giọng riêng mà Tân lại còn có cái độ rung tự nhiên mà kiểu nó lạ lạ ấy. Kiểu rất hợp những cái bài kiểu slay ấy. Tân hát tiếng Anh rất là tốt luôn. Và em mong là 11 anh em của mình sẽ chạm được tới cái ngưỡng là toàn năng. Ok, chúng ta sẽ cùng đưa ra một cái chiến lược tốt nhất trong thời gian sắp tới cho các bạn thi đấu quốc tế. Thì mình muốn các bạn ấy bắt đầu phải nghiêm túc nghĩ rằng là chúng ta đang bước vào một cái cuộc chiến sống còn. Một cái cuộc chiến để giành một cái vị trí debut một nhóm nhạc. Và làm quen với cái sức ép khán giả, sân khấu, ánh sáng, âm thanh và với lớp chơi. Cái hộp quen thuộc. Cái hộp quen thuộc. Thật quen thuộc. Khung cảnh này thật quen thuộc. Xin chào các bạn tân binh thăng cấp. Trước mặt các bạn là một chiếc hộp bí ẩn. Các bạn hãy đoán xem chiếc hộp này đang chứa đựng điều gì. Nhìn giống cái hộp cất điện thoại nhỉ? Điện thoại. Luật chơi. Theo như mình biết thì cái vòng này là tất cả anh em sẽ là cùng nhau để đi thi đấu quốc tế mà. Nên tự nhiên có một cái hộp này thôi, em kiểu lúc đấy em bị nghi ngờ chứ mình bị overthinking quá. Mình lại nghĩ là chứ rồi, đây có lẽ là gọi là một cái đề gì nó mới và những cái luật chơi mà nó rất là khó. Đề thi. Xin mời các bạn mở hộp. Run tay đấy, từ từ đùng. Đừng cho Tân mở. 1, 2, 3. Từ từ mình phải làm nữa. Tự coi cái gì vậy? Phần trăm. Đây là món quà, cũng là hành trang đầu tiên mà chương trình dành tặng cho các bạn. Chiếc thẻ này có tác dụng giảm mức thử thách và tăng mức an toàn. Nhưng hãy nhớ, thẻ này chỉ có hiệu lực sử dụng duy nhất một lần mà thôi. Giảm thử thách tăng mức an toàn. Ok. Hiểu. Rồi. Sự trợ giúp khá là nhân văn đến từ chương trình. Chương trình cũng thương các tân binh. Tức là sẽ chỉ được dùng một lần duy nhất
trong 5 công diễn. Trước khi vào một cái công diễn thì đấy là xem có ví dụ mà gặp phải đối thủ mạnh quá ấy, sai là phải dùng cái này gọi là kim bài gọi là đấy. Quăng xuống. Hãy nhận chiếc hộp này và trao lại cho nhà sản xuất toàn năng Soobin. Nhà sản xuất toàn năng sẽ là người quyết định sử dụng chiếc thẻ này vào thời điểm nào trong suốt chương trình. Xin mời các bạn di chuyển đến địa điểm tiếp theo. Rất là vui à. Wow, với những cái gương mặt nghiêm nghị đó thì em biết là trận chiến sắp bắt đầu. Trước tiên thì là xin được chào tất cả top 11. Các em chính là những tân binh thăng cấp sẽ bước vào đấu trường. Và anh rất là hãnh diện khi mà được đứng ở đây với tư cách là nhà sản xuất toàn năng chính thức của top 11. Em đã đi theo cũng như là học hỏi được rất nhiều từ anh Su, nhưng mà bây giờ mới có cơ hội trực tiếp được làm việc thì kiểu wow, mọi thứ nó đang như em suy nghĩ, mọi thứ nó đều như cái ước mơ của em. Cái khoảng thời gian 3 tháng vừa rồi là một cái khoảng thời gian mà để chúng ta kiểu làm quen. Bởi vì anh nghĩ là cái khoảng thời gian đấy anh muốn được quan sát và anh muốn được nhìn thực lực của tất cả các thí sinh để anh biết được là khả năng của các bạn như thế nào, cũng như là sẽ định hướng cho từng bạn ra làm sao. Còn với thời điểm hiện tại thì anh nghĩ là sẽ là một cái khoảng thời gian mà chúng ta sẽ phải thân thiết hơn, chúng ta sẽ phải nói chuyện với nhau nhiều hơn, phải thực sự hiểu nhau để cùng nhau đưa ra một cái chiến thuật cũng như là cùng một cái định hướng chung để thi đấu vì màu cờ sắc áo của team Việt Nam. Được dẫn dắt bởi anh Soobin thì em cảm thấy yên tâm hơn rất là nhiều. Tại vì anh Soobin là một người rất là giỏi về phần âm nhạc và về tư duy làm nghề của anh ấy. Em sẽ cố gắng và chiến đấu hết mình như một chiến binh, không phụ lòng của anh. Và anh cũng muốn giới thiệu ở đây đang là hai cộng sự của anh. Thì đây là anh Charles. Hello mọi người. Hello mọi người. Anh Charles là một cái cộng sự trong thời gian sắp tới để vừa là hỗ trợ cho các em, vừa là hỗ trợ cho anh để chúng ta có được những cái sản phẩm âm nhạc chất lượng, catchy để chúng ta có thể mang ra thi đấu một cách sòng phẳng với cả quốc tế. Thì đến đây thì anh hy vọng hành trình của các bạn, ngoài việc cố gắng ở bản thân ra, thì các bạn hãy dành thời gian ở giai đoạn này để đào sâu vào cái sự riêng biệt của mỗi người. Bởi vì trong một nhóm nhạc các bạn sẽ được tập luyện teamwork, các bạn phối hợp với nhau, nhưng mà để làm được cái điều đó thì các bạn cần hiểu rõ về nhau, xem là ông này, người này có cái điểm yếu ở đâu để mà các bạn có thể hỗ trợ và bọc lót cho nhau, biến những cái bất lợi thành cái ưu điểm và có thể là một màn trình diễn đáng nhớ. Mong là các bạn sẽ có một cái công diễn sắp tới thật là thành công. Tuyệt vời. Làm việc cùng với anh Trạc thì em cảm thấy được là đây là một người mà có cái tư duy âm nhạc rất là đỉnh và một cái cách làm việc rất là nghiêm túc, rất là chỉnh chu. Được đồng hành cùng với anh Trạc ở cái thời điểm này thì em sẽ học được rất là nhiều thứ. Đấy, còn đây là APJ. Xin chào mọi người nhé. Thì anh có một câu chia sẻ thôi là cái tính nghệ sĩ và niềm đam mê của mình thực sự rất là thiêng liêng ở trong cái độ tuổi thanh xuân này. Thì anh rất mong là cái cơ hội của mọi người nó đang gần trước mắt rồi. Anh sẽ cố gắng và chúng ta sẽ cùng cố gắng để tạo ra những sản phẩm âm nhạc thật là hay để cho bạn bè quốc tế biết rằng là Việt Nam vô địch. 3 con người producer ở đấy cảm thấy mình có một cái nguồn lực, có một hậu phương rất là vững chắc để mà ra sân đấu quốc tế. Thì hy vọng là chúng ta sẽ là một team có thể hỗ trợ nhau và đạt được những cái mà chúng ta mong muốn trong thời gian tới. Thank you mọi người. Ok, nhìn tâm lý của mọi người hôm nay cũng thoải mái hơn rồi đúng không? Yeah. Bây giờ thì anh sẽ thông báo thông tin rất là quan trọng. Trên tay anh nó chính là quy tắc của Tân binh toàn năng 2025. Cảm thấy tự nhiên bị mệt mỏi. Cũng hơi ngạo mạn và cũng hơi máu chiến một xíu, nhưng mà nhiều thử thách thì nó mới thú vị. Sắp tới đây thì nhóm tân binh thăng cấp sẽ được nhà sản xuất toàn năng Soobin dẫn dắt và cọ sát trực tiếp với các nhóm nhạc quốc tế. Và mỗi công diễn
là một cơ hội để mở khóa số lượng đội hình chính thức và tích lũy điểm cá nhân để quyết định vị trí ra mắt. Cơ chế thử thách của công diễn này, trước mỗi công diễn, chương trình đưa ra các mức thử thách 90%, 100% và 115%. Mức thử thách này có thể được tăng hoặc giảm x% tùy theo kết quả từ các hoạt động phụ. Thể thức tiến hành sân khấu giao lưu quốc tế. Mỗi công diễn có tối thiểu 2 vòng. Nhóm nhạc quốc tế luôn luôn trình diễn trước. Sau đó, khán giả tại hiện trường bình chọn. Tổng bình chọn của khán giả dành cho nhóm quốc tế chính là điểm cột mốc. Nhóm tân binh thăng cấp sẽ trình diễn sau và được khán giả bình chọn. Tổng bình chọn của khán giả là điểm tiết mục nhóm. So sánh điểm tiết mục của tân binh thăng cấp với điểm cột mốc và căn cứ theo mức thử thách đã chọn để xác định. Đạt từ mức thử thách trở lên sẽ nhận được đặc quyền tương ứng. Không đạt được thử thách phải đối mặt với trở ngại ở vòng sau hoặc các hệ quả khác theo từng công diễn. Ví dụ như là các bạn ấy được bình chọn 1000 điểm thì nếu như chúng ta đạt 90%, tức là chúng ta chỉ cần đạt là 900 điểm là chúng ta sẽ chiến thắng. Còn nếu như chúng ta đạt 90% nhưng chúng ta chỉ được 899 điểm bình chọn, chúng ta thua. Là các em hiểu chưa? Đó sẽ là 3 cái mốc 90%, 100% và 115%. 115% tức là chúng ta tự tin với cái phần trình diễn của mình là chắc chắn chúng ta sẽ thắng. Thì chúng ta sẽ đặt mức 115%. Đấy, thì mỗi một cái công diễn thì chúng ta sẽ phải họp với nhau, theo dõi và chúng ta tìm hiểu về đội bạn, xem đội bạn có mạnh hay không, đội bạn mạnh ở bài nào, mạnh ở điểm nào để chúng ta đưa ra một cái chiến thuật hợp lý. Dù là giao lưu cỏ thì cái tính chiến đấu nó vẫn phải có. Thì mình nghĩ là với những cái con số phần trăm như thế mình thấy khá là hợp lý. Và tất cả mọi người đều phải nỗ lực nhiều hơn. Tại bọn mình là những người chỉ mới được làm việc cùng nhau chỉ mới 100 ngày thôi. Điểm bình chọn cá nhân và ý nghĩa của điểm bình chọn cá nhân. Cái này là sẽ liên quan đến từng cá nhân một nên là mọi người phải chú ý nha. Điểm cá nhân cực kỳ quan trọng với các tân binh thăng cấp vì điểm cá nhân vừa là căn cứ để chọn tân binh ra mắt trong đội hình chính thức, vừa là thước đo an toàn trong hành trình cọ sát của mỗi tân binh. Sau mỗi công diễn, khán giả bình chọn cho 3 tân binh, mỗi lượt bình chọn tương ứng 1 điểm cá nhân. Điểm cá nhân được tích lũy suốt 5 công diễn và kết hợp với điểm cá nhân tại đêm chung kết sẽ là căn cứ để xác định các tân binh ra mắt trong đội hình chính thức. Vừa phải mang tinh thần đi thi đấu cùng với nhóm và vừa phải một cái đường lui cho mình để mình có điểm cá nhân nữa. Cuối cùng thì đích đến của hành trình này vẫn là một cái top ra mắt chính thức. Ở một số công diễn, tân binh có điểm cá nhân thấp có thể sẽ bị đóng băng. Hoặc là sẽ bị loại khỏi chương trình. Đây là một cuộc đấu kháng mà. Thắng thì sẽ có thưởng và thua phải có phạt. Nếu có thành viên bị đóng băng, các tân binh còn lại sẽ tham gia vòng giải cứu hay còn gọi là phá băng. Giải cứu thành công, thành viên được thi đấu trở lại ở vòng tiếp theo. Giải cứu thất bại, các tân binh tham gia vòng giải cứu bị trừ điểm cá nhân. Tân binh bị đóng băng không bị trừ điểm nhưng không được thi đấu ở vòng tiếp theo, đồng nghĩa không được bình chọn cá nhân. Người bị đóng băng sẽ đau hơn rất là nhiều bởi vì không được cùng anh em chiến đấu ở trận sau, và một phần là nhìn anh em phải chiến đấu vì mình. Nó là một cái cảm giác mà mình bị vô dụng và lúc đó mình chỉ biết ngồi im và chờ cứu thôi. Đó là một cảm giác mà em cảm thấy khá là tệ. Nếu như em là một người bị đóng băng, em maybe sẽ cảm thấy giống như anh Lân. Tại vì mình lại làm gánh nặng cho team mình. Nhưng mà trong bất kỳ ai trong đồng đội em bị đóng băng thì em luôn sẵn sàng lao mình ra để cứu. Nên em cũng mong được anh em hãy cứu em. Vị trí bị thiếu sẽ được thay thế bằng dancer. Đó là một trong những cái điều luật mà em cảm thấy sốc nhất khi em nghe luật. Mình nghĩ là dành cho những bạn không nỗ lực đủ hoặc là chưa thể thích nghi kịp. Thì cái đoạn này thì anh nghe ấy, thì anh cảm giác như nó sẽ thể hiện cái tính gọi là vì anh em của mọi người.
Em đặc biệt quan tâm đến những cái cách thức mà mình có thể chiến thắng để có thể giữ lại thành viên của nhóm mình. Em cũng như tất cả anh em không ai muốn bất kỳ ai trong số bọn em phải ra về hoặc là phải bị dừng lại, phải bị đóng băng cả. Những lần trước thì thay vì mình ngồi nhìn đồng đội của mình ra đi thì lần này em đã có cơ hội cứu lấy những gì mà mình yêu quý. Chúng ta sẽ thi đấu trong 5 công diễn cũng như là một đêm chung kết. Và cái hành trình này của các em nó sẽ là một cái hành trình mà anh nghĩ là sẽ khó có một lần nào để các em có lại được. Nó là một cái cơ duyên nó rất là lớn và chúng ta phải tạo ra những cái sản phẩm có giá trị cho âm nhạc nước nhà ấy. Thì đó là một cái sứ mệnh mà anh nghĩ bất cứ một người nghệ sĩ nào cũng sẽ mong muốn làm cái điều đấy. Thì chúng ta hãy luôn luôn mang trong mình rằng chúng ta là người Việt Nam và làm nhạc của người Việt và chúng ta muốn vươn tầm ra thế giới. Cái ở đây anh muốn đó chính là một cái sự gắn kết và một cái sự làm việc một cách chỉnh chu, chuyên nghiệp. Càng ngày chúng ta càng phải hoàn thiện hơn ấy, để không ai còn có thể nói rằng chúng ta nổi bởi vì nhờ cái nọ nhờ cái kia, mà chúng ta nổi bằng thực lực và tài năng thật. Bất cứ một giọt mồ hôi và nước mắt nào đấy sẽ được tất cả mọi người nhìn thấy và ghi lại. Anh mong là các bạn sẽ cùng nhau giúp đỡ nhau giống như những gì mà các bạn đang làm để chúng ta có một cái mùa tân binh toàn năng đầu tiên và nó thành công rực rỡ nhá. Ok. Quyết tâm nhá. Quyết tâm nhá. Cảm ơn hai em rất nhiều. Thank you bro. Chào anh ạ. Thank you bro. Chúng ta sẽ đến với quy tắc công diễn 1. Với công diễn 1 sẽ diễn ra 2 vòng với cùng một nhóm nhạc quốc tế. Các mức thử thách và đặc quyền trong công diễn 1 như sau. Đạt từ 90% so với điểm của nhóm quốc tế thì sẽ cộng 100 điểm cá nhân cho mỗi thành viên. Đạt từ 100% so với điểm của nhóm quốc tế, trừ 3% mức thử thách cho vòng sau. Đạt từ 115% so với điểm của nhóm quốc tế sẽ mở khóa một vị trí ra mắt. Đấy. Một vị trí hả? Nếu mà vòng nào anh em mình chơi lớn, anh em mình chắc thắng, bài mà hay, mình đặt 115%. Nếu mà mình thắng là mình sẽ có luôn một slot ra mắt. Wow. Một suất debut. Là một suất debut luôn đấy. Chính xác, một suất debut luôn đấy. Nó sẽ 5 vòng và 5 người à? Vòng nào không tự tin thì sẽ thế. Mỗi mức thử thách chỉ được chọn một lần cho mỗi vòng. Nếu vượt qua, nhận đặc quyền tương ứng. Tức là mình sẽ chỉ được chọn một lần 90% và một lần 100% và một lần 115%. Và mình sẽ phải tính toán với nhau là bài nào sẽ là bài 90 và bài nào sẽ là bài 100. Anh ví dụ ấy thôi. Còn biết đâu ví dụ như là mình tự tin vào một bài nào đấy của mình có thể đặt luôn là 100 và 115 thì sao, đúng không? 115 luôn anh. Anh em phải tự tin rồi chứ đúng không? 115 luôn anh. Hay là chào sân thì mình cứ khiêm tốn nhỉ? 500. 200 á? 200 là mở được có 3 khóa luôn. 200 mà đạt được là mở hết luôn, gì anh em tìm gì nữa đúng không? Trường hợp vòng 1 nhóm tân binh thăng cấp không vượt mức thử thách, tất cả sẽ bị trừ 100 điểm cá nhân. Trường hợp nếu vòng 2 nhóm tân binh thăng cấp không vượt được mức thử thách sẽ cộng thêm 3% cho vòng sau. Tức là mức thử thách của vòng 1 công diễn 2 sẽ tăng thêm 3%. Ôi. Kết thúc 2 vòng đấu, khán giả tại hiện trường bình chọn cho 3 tân binh yêu thích nhất. Số lượt bình chọn của khán giả bình chọn cho mỗi tân binh chính là điểm cá nhân. À, thì là từ cái điểm cá nhân đấy thì sẽ, nếu mà thua thì trừ 100 điểm từ chỗ đấy đấy. Ông nào mà không được 100 điểm thì âm điểm. Nợ. Được ăn cả ngã về âm đấy. Và tiếp theo sẽ là công bố nhóm nhạc đầu tiên sẽ tham gia thi đấu cùng với top 11 của chúng ta. Và đó chính là nhóm nhạc A-Turn đến từ Hàn Quốc. Shut it down like a trunk getting closed, and they ain't on this level, bro, you really not close. Even in the summer, told them that it's so froze. Not talking about bass when I say I get low. I've been trying to get more, now I'm stacking my accounts. Saw going stupid, yeah, the numbers and the amounts. Heard them going quiet, so I turn it up loud. And they saying they ain't feel it, but they bout to feel it now. Need another check going extra, and I got a gas, no Tesla. Said I need a mil, no less, bruh. I ain't seen it yet, so I might go request ya. They been
been taking shots, need your best now. Seen them all talking while they chest out. Too much going, got them stressed now. And they see me winning, told them why you so upset now. I'll shut it down, yeah. I'll shut it down, yeah. I'll shut it down, yeah. I'll shut it down, look. I'll shut it down, yeah. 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 I'll shut it down, look. I'll shut it down, look. Có ai đã từng biết nhóm này trước đây không? Nhóm này nhảy khá đỉnh. Em nghĩ là đấu performance với nhóm này thì khá là căng rồi nè. Tại vì nhóm này đã từng tham gia cuộc thi Kingdom bên Hàn Quốc rồi. À, đã từng tham gia thi đấu rồi đúng không? Road to Kingdom. Có thể xem tiếp về thông tin của nhóm, các bài hát hay gì không? Leader. Main dancer, lead vocal. Wow. Leader, main dancer, lead vocal luôn. Wow. 2002, bằng tuổi ai ta? Rồi bằng tuổi Sơn với cả Quân, rồi Hiếu luôn. Lead vocal. Chiều cao 1m78, ở đây chắc chỉ có Hiếu đọ được. Không, Hiếu cao hơn 1m78. Hiếu cao hơn 78. Jejun, nhớ nhé. Leader tên là Jejun. Main vocal, main dancer. Nhung Ho, main vocal, main dancer. Mấy bạn ấy cao ha. Bén phết đấy chứ, visual bén đấy chứ. Hai bạn 202, một bạn 201. Lần sẽ hơi mỏi cổ nhỉ? Em không mỏi cổ lắm. Em trường thôi. Mét 79 mà có 59 kg. Ai cũng cao. Thành viên tiếp theo, Jun Sung, sub vocal 2003. Kìa. 203 kìa. Độ tuổi trung bình khoảng tầm 202, 203, 201. Có ai 204 không ạ? Cho em làm quen với bạn đó với. Đây 204. Ui cao vậy? Wow. Đây rồi. Bằng anh kìa. Này là chắc cỡ giờ lưng á. Wow. Ok, bạn tiếp theo. Ôi thôi. Ai lên? Xin chào đó. 185 kia. Sub vocal. Trời, 185 luôn rồi. Người ta 1m85 có 60 kg. Cao ấy. Là như em đấy anh, là như em đấy, là y hệt như em luôn. Nhưng mà người ta có cơ vạch lên ta 6 múi. Nãy giờ mình chưa thấy một bạn rapper nào luôn hả? Toàn là sub vocal. Rapper rồi. 205. 205 kìa. Phúc Nguyên lên. Wow. Phúc Nguyên. Magnet. Bằng dưới. Rapper Magnet nè. Gọi Liêm đây. Liêm ơi. 1m71 của rapper. Lên. Rồi, lên. Ôi shit. Ôi, đều quá. My God. Không thổ luôn. Chết rồi. Nhảy rất đều, rất năng lượng. Và cái level của các bạn ý nói chung là nó khá là đồng đều ấy, nên là chúng ta sẽ phải kiểu tự biết là để push bản thân mình. Nếu như ở trong thời gian ngắn để mà được như vậy thì cũng rất là khó, nhưng mà chúng ta phải nỗ lực hơn rất là nhiều để có được một cái phần trình diễn nó cũng không thể nào mà thua kém các bạn ấy quá nhiều được. Mình phải thể hiện khả năng của mình ấy. Nên là anh rất là mong kiểu các em sẽ bung hết sức ở trong cái vòng công diễn đầu tiên này, coi như là một cái tiền đề để chúng ta có một cái động lực ấy cho những cái vòng tiếp theo. Cái vòng đầu tiên này anh muốn cái tinh thần chiến binh và chiến đấu của các em nó phải 200%. Nó phải cực kỳ mạnh mẽ để làm một cái màn chào sân ấy, khiến cho bản thân những người mà ủng hộ chúng ta là các fan ở Việt Nam hoặc là những người mà theo dõi chương trình này là người quốc tế ấy, thì họ cũng cảm thấy là đây là một cái chương trình mà nó không bị quá là chênh lệch về khả năng ấy. Tất nhiên là nó sẽ có một cái chiến thuật cũng như là một cái định hướng để mà đưa ra để phù hợp cho tất cả các em, nhưng mà anh vẫn mong muốn là cái tinh thần là cái quan trọng nhất. Bây giờ chúng ta đã đến cái bước này và chúng ta đã được nhìn thấy đối thủ ngay trước mắt rồi, chúng ta không phải lùi lại nữa rồi, chúng ta phải thi đấu và chiến đấu đến cùng thôi. Với tất cả những cái gì mà chúng ta đã học được trong suốt thời gian qua, phải tiếp tục đào sâu và chúng ta phải tăng cái tinh thần về đội nhóm ấy, nhảy.
chúng ta phải nhìn nhau nhiều hơn, giống như anh Charles cũng có nói ấy. Chúng ta phải tiếp tục tìm hiểu về đồng đội của mình nhiều hơn để có một cái sự ăn ý và connect nhiều hơn. Thôi, cố lên. Xin mời nhà sản xuất toàn năng Soobin và các bạn Tân Bình chú ý. Vừa rồi, mọi người đã được xem phần giới thiệu của nhóm nhạc Hàn Quốc A-Turn. Ngay sau đây sẽ có một hoạt động đặc biệt, đó chính là Welcome Party. Và chúng ta sẽ được gặp trực tiếp tất cả các thành viên của A-Turn. Tuy nhiên, buổi Welcome Party này sẽ do các bạn Tân Bình tự chuẩn bị để chào đón nhóm nhạc A-Turn. Và hoạt động này cũng sẽ giúp các bạn cộng điểm cá nhân cho mình trước khi công diễn một chính thức diễn ra. Ngay bây giờ, hãy cùng bắt tay vào chuẩn bị cho bữa tiệc nha. Tức là chúng ta sẽ phải tiếp khách. Nếu như mà khách vui thì chúng ta có điểm. kiểu đấy. Là đi vào thay đồ mới nè. Chiều lòng khách đến, vừa lòng khách đi. Ok, đeo tạp dề vào nấu cơm nào. Bánh đi. Tương tác đỉnh nhất cùng Tân Binh toàn năng. Tải Mango Plus ngay. Anh nghĩ dán cao lên đi. Lên cao lên như này. Cao nữa. Đây. Cái này đứt rồi. Sao cái bóng mà vỡ luôn thế này. Mình có được ăn phụng không? Anh nghe chửi mày trước đi, ghi chữ cả đời chưa thì ai biết nó chỉ xuống như cường luôn ý. Mọi người ơi, phải công tâm vào. Tại cái bút này mình chưa làm quen được với nó. Chứ còn những cái mây này, zoom vào cái mây giùm tôi ạ. Những cái mây này, những cái đường nét của cái mây trông nó có thực sự là tô không? Thực sự là nghệ không? Là một nghệ nhân. Thật ra tôi chỉ muốn, tại vì các bạn A-Turn lần đầu tiên qua Việt Nam nên tôi không muốn show off quá nhiều về khả năng hội họa của mình. Khi mình vẽ đẹp quá các bạn lại nghĩ tưởng mình là họa sĩ, không phải là nhà đồ. Sao không lên? Mạnh lên. Cho bạn này thổi mấy cái quả bóng chúc mừng năm mới. Hai hơi thôi, ba hơi nhiều. Hai hơi thôi. Thôi nha, trong này có người lếu nha. Oh, I like something like fried. I like fried. Spring roll. Yeah, spring roll. I think you should try spring rolls. It's kind of many Flavor. yeah, flavor inside. I heard that Vietnamese are famous of fish sauce. Fish sauce. Fish Yeah. sauce. Yeah. Do you want to drink smell it? Yeah, it's kind of. But how many kinds are there? How many kinds of nước mắm are there? It's 5, 6. Oh no. 안녕하세요. 저는 A-Turn의 혜민이라고 합니다. Chào, 저는 A-Turn의 윤성입니다. Chào, 아미노. 신짜오. 안녕하세요. 저는 A-Turn 경민입니다. Chào, 안녕하세요. 저는 A-Turn의 막내 승원입니다. 안녕하세요. A-Turn 명호입니다. 신짜오. 안녕하세요. 윤규입니다. 신짜오. 안녕하세요. A-Turn의 재윤입니다. Leader. 저기로 가요. 오. 반갑습니다. Welcome A-Turn. 너무 감사하다. So sweet. Thank you so much. 이쪽 볼까요? 오케이. 카메라가 다 엄청 많아요. 오케이.
Okay, xin chào mọi người, chúng em là Tân binh Bangkok. Tân binh. Tân binh Bangkok. 보스턴 에이서. 보스턴 에이서. 안녕하세요, 에이서입니다. 안녕하세요, 에이서입니다. Mình thấy được họ đều thể hiện rằng họ là một nhóm từ những cái rất nhỏ thôi. Ngay cả cái việc mà các bạn chào, các bạn cũng đã có sự đồng đều và có sự đồng nhất về năng lượng lẫn tông giọng, thì đó là một cái sự gọi là chỉn chu rất là cao, và đó là một cái tinh thần em nghĩ là mình cần phải học tập của nhóm bạn rất nhiều. Nice to meet you. Welcome to Vietnam. Okay, first of all, I want to say thank you so much for joining us today, and we have prepared a very special gift for you guys. Vietnamese traditional hat called. Hope you guys enjoy it. 우와, 그림까지 그렸어. 이런? 우와. Oh my god. Damn. Oh. I like it. Thank you so much. Thank you. So cute. 와, 이거 진짜 그린 거야. So handsome. Thank you. Oh, thank you so much. Thank you so much. 오자마자 이제 환영한다는 의미로 그 모자가 저희 이렇게 하나씩 주시고, 또 팻말에 반갑습니다라고 이렇게 한글로도 써주셔가지고 되게 진짜 환영받는 느낌이었어요. 런나, come on. 한국까지 잘 가져가겠습니다. Yes. I think you guys must be very hungry, right? Yes, After we a long are, flight yes. from Korea to Yes. Vietnam, so we have prepared a dinner for you guys. Please join. Let's go. Yeah, December. I'm 2005 too, but he was born in December. Welcome to Vietnam. And can you recommend it anyone? Anything? I think you try. I think you should try bánh canh. Yeah. Okay. It's really good. Because our audience call us is bánh canh. Tô bánh canh. I like. Yes, you can eat this. Yeah. A lot of Korean can eat this one. But I like it. Oh yes. This More delicious. Cơ thể. It's body language. Yeah. Yes. I wanna know. Mud Disney. Mud. Yes. I like mud. 이름이 반깐이야? 반깐. Bankan. Yeah. Bankan. Right. 완간. 머리 좀 어떻게 해줘라. Do you want to try it? Oh, of course, yes, thank you. Let me put the soup. It's for you. Yeah, I know that. Thank you. Oh, really? 진짜 친절히 음식 되게 여러 개 있었는데 하나하나 이건 뭐다 다 설명해 주셔가지고 네, 되게 또 배움을 얻어갔습니다. 그 국 떠주시는 정성이 느껴요. 맞아. 너무 감사해요. 한 명 한 명 다 떠주시고. That's Bankan. So sweet. 최종 데뷔하신 멤버분들 한국 오시면 저희가 한국 음식 사드릴게요. 와우. Come on. Rapper. My rapper. Rapper. Hakanam. Me too. 동생. I wanna be cool. Me too. Yeah. 맞네. No, you're born to be cute. Oh my god. Everybody say that. Oh. But he wants to be like hip hop. Yeah, hip hop. Cool. I think every 막내
Similar, yeah. He's 막내, but he's too like more cool. Yeah. You're more cool than me. No. Yes, you do? Yeah, of course. Không. Yes, không. Bê cái ghế hết ra đây được không? Bê cái ghế vòng tròn này. Xong rồi. Chắc là bài debut của các bạn là gì? 데뷔 곡이 어떤 곡이에요? 저희 데뷔곡은 틱택이라는 곡이고요. Yes, 틱택. Tic-tac. Em có thể nhờ các bạn dạy cho em một vài câu được không? Với cả đổi lại các bạn dạy tụi em tiếng Hàn thì tụi em sẽ dạy cho các bạn bài theme song của tụi em bằng tiếng Việt. 이쪽에서도 이 프로그램에 데뷔곡이 하나 있어요. 아, 한소자 씨. 오, 오케이. 5, 6, 7, 8. You can do it. One more time. Okay, let's go. 5, 6, 7, 8. 직진보단 틱택 우리 매번 이 순간이 직진보단 틱택 우리 매번 이 순간이 축제 즐길수록 taste so yummy taste so yummy so yummy so yummy Take so yummy. so yummy taste so yummy You look yummy. No. Okay, so this is a turn and this is our turn. Okay, so this is a turn and this is our turn. 5, 6, 7, 8. Come here and show me, show me, show me, show me, show me now. Show me, show me, show me, show me now. Show me, show me, show me, show me now. Hòa vàng muôn ánh sáng, hòa vào nhau rực rỡ, shine my dream. Go. 5, 6, 7, 8. Come here and show me, show me, show me, show me, show me now. Show me, show me, show me, show me now. Show me, show me, show me now. Là ngàn muôn ánh sáng, hòa vào nhau rực rỡ, shine my dream. Now we do TikTok. 5, 6, 7, 8. 되게 신기했던 것 같아요. 인정합니다. 되게 잘하셨어. 되게 뭔가 좀 잘 해주고 싶어 하시는 맞아. 열정적으로 해주셔가지고 너무 감사해요. 계속 가르쳐달라 하시고. Thật ra là lúc đầu gặp nhau thì lúc nào cũng sẽ có một gọi là gượng gạo mà kiểu ngại ngùng, chưa biết như nào, nhưng mà sau bắt đầu ngồi ăn uống với nhau, xong rồi đứng lên nhảy với nhau, hát với nhau thì bắt đầu mình kết nối hơn với âm nhạc. Thì lúc đấy bọn em gần gũi với nhau hơn. Bọn em chỉ nhảy qua thôi, không dạy động tác. Quân Bi chỉ nhảy thôi chứ không đếm nhịp, mà mọi người đã bắt được vào luôn rồi. Thì em biết là mọi người được train lâu rồi thì cũng có nhiều kinh nghiệm. Nhưng mà chỉ nhảy demo thôi mà em cũng thấy đẹp ấy, cũng thấy rất là cuốn. Còn mình nhảy demo trông như loăng quăng ấy, thì thấy mình vẫn có một con đường dài để mà học tập. 나라는 국적은 이렇게 달라도 뭔가 그 나이대에서 오는 친근함과 그런 뭐라 해야 되지? 말로 표현할 수 없는 그런 유대감? 뭐 그런 유대감이 있어야 될까? 꿈이 같으니까 아무래도 같은 꿈을 꾸고 있고 그래서 되게 어색하다는 느낌이 많이 없었던 것 같아요.
그 서로의 뭔가 고민들이나 이걸 말 안 해도 아니까 그런 것 같아. So I think we have a great time together, right? So on my hand we have 3 icons. Yes. Yes. So then you guys will give us the marks by give us this icon. Okay. We will count from 1, 2, 3, and you guys decide. Please. Please, 선배님. 선배님. 하나 둘 셋 하면 다 들으면 될 것 같아. 하나 둘 셋. Trước khi em gặp Acheon thì em nghĩ là mọi người đến sẽ phải rất là lạnh lùng, trông kiểu cứ phải đi cứ phải lườm kiểu rất là idol. Nhưng mà khi mà hôm nay khi em đến gặp thì em cũng phải khá là bất ngờ khi mà họ rất là thân thiện, làm em cảm thấy cực kỳ là respect, cực kỳ là gọi là trân trọng và càng thêm ngưỡng mộ Acheon hơn. 네, 저희 진짜 멋있는 무대 준비했고 그리고 또 아주 스페셜한 무대도 저희 준비했으니까요. 저희 멤버들이 말했던 것처럼 이번 경연이 저희에게도 또 성장의 발판이 되었으면 좋겠고 그만큼 저희도 연습생 초심으로 돌아가서 무대 아주 찢어 보도록 하겠습니다. 긴장하세요. 연습생분들 잘하세요. Acheon, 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 ready! Let's Kiki. Let's go. Let's go. Tương tác đỉnh nhất cùng tân binh toàn năng. Tải Mango Plus ngay. Hello, I'm Hyuk-shin. The song I'd like to introduce today is called Exposure, a track I executive produced especially for the Show It All project. This is a Vina house genre song driven by bold synth bass textures and hypnotic rhythm. The hook is super catchy and designed to maximize the stage performance energy. And the title suggests exposure is all about stepping into the light, owning your moment, and showing the world who you really are. It perfectly captures the spirit of someone standing on stage, ready to reveal their full potential. Turn up the exposure. Điều này vốn chẳng phải ngẫu nhiên. Turn up the exposure. Turn up the exposure. Shot low with a freak mode, yeah. Turn up the exposure. Maybe I'ma drop it low. Maybe I'ma drop it low. Okay, the second song I'd like to introduce is called Vacation. It's a bright, feel-good track that brings a refreshing contrast to the more intense songs in the lineup. Musically, this is a funky, retro pop inspired track with a modern twist. It blends a playful rhythm, catchy vocal chops, and a groove that instantly makes you want to dance. The message of Vacation is simple but powerful. Everyone deserves a break. It's about letting go of stress, breaking free from expectations, and enjoying life with no filter. This is a kind of record that lifts the energy in the room and gives the performer a chance to just have fun. Em ngồi đấy. Thì đầu tiên là thực sự thì ở lần công diễn 1 này thì
em rất muốn chiến thắng, bọn em rất muốn chiến thắng. Về phần nhảy và phần hát thì em nghĩ là mình có thể cân bằng, nhưng ở phần về sự đồng đều cũng như là về năng lượng của nhóm bọn em vẫn đang chưa match với nhau. Chính vì thế nên là ở lần công diễn này thì em chọn hai mức, đó là mức 90 và mức 100. Mức thử thách công diễn 1. Phục Nguyên. Mức thử thách 1. Thôi thì mức thử thách 1 mình cho là 90% đi. Nói chung là thì bắt đầu phải làm quen một xíu. Mức thử thách 2. Rồi mức thử thách 2 thì mình phải ráng thắng thôi. Nhưng mà maybe chưa 115% đâu. Thì em hơi lo đó. Với lần đầu tiên mình cọ sát với cái mới mẻ này thì em cũng muốn xem thử là nó sẽ như thế nào. Đúng, ngắn gọn thế là tốt em rồi. Trong show mình đấu với nhau vậy thôi. Thật sự khi mà mình chạm trán với ở bên ngoài thì mình rất là nhỏ bé. Mình vẫn biết được là mình đang thiếu sót những cái gì. Và thật sự là mình vẫn còn thiếu sót rất là nhiều. Bạn này chiến lắm này. Mới có lối đi riêng không? 90%. Và mức thử thách 2 sẽ là 100%. Công diễn mở đầu cho một cái hành trình rất là cam go và đầy thử thách, nên là bản thân mình cũng muốn đốc thúc và đẩy tinh thần của mọi người lên thật cao. Con số mình đang đặt cược ở đây nó không hoàn toàn là vô lý, mà nó hoàn toàn dựa trên cái niềm tin mà cũng như là những gì mình nhìn thấy được sự cố gắng của tất cả anh em ở đây. Mình tin tất cả mọi người sẽ không làm các bạn khán giả thất vọng, và mình muốn tất cả mọi người đây phải chứng minh được một điều là Việt Nam mình cũng không thiếu những người giỏi. Tự tin với 115%. Cường Bạch bất ngờ đấy. Nếu mà một người nữa chọn 115 là cũng hơi cân nhắc nha. Là tụi nhỏ là chiến gớm ấy. Em hiểu rồi. Em luôn là một người khá là đặt chiến thuật, một người tính toán khá là kỹ trước khi làm một cái gì đó. Cái này là do em cộng nhiều yếu tố lại. Thứ nhất là chuyên môn hiện tại của em. Thứ hai là cái năng lượng khi mà có khán giả. Và thứ ba là cái sự yêu thích của khán giả dạo gần đây vẫn đang đón chờ cái bài diễn công 1. Thì em sẽ chọn 115 cho vòng 1 cho bài Exposure. Còn bài 90% là cho nhóm bọn em, nhóm Vacation. 90% là cho nhóm bọn em, nhóm Vacation. Không phải vì em tự ti hoặc là em đánh giá thấp đồng đội mình và cá nhân mình, mà là trong quá trình tập này thì tinh thần của nhiều thành viên đang không ổn định. Và nếu mà còn đặt áp lực thêm thì sẽ càng khiến cho màn trình diễn nó nhiều lỗ hổng. Con số 90 là con số an toàn đối với nhóm bọn em. Thật ra em cũng rất muốn đặt cái con số 115 cho nhóm bọn em. Em thấy có vẻ không được. Em thấy có vẻ không được. Này cũng tính xa phết. Em cũng vừa muốn tạo áp lực cho đồng đội một tí để xem mọi người có làm được không. Bởi vì em rất tự hào về team của mình và em muốn team Exposure chiến hết mình, và
em rất thích bài ý. Nhìn chung thì mỗi một bạn sẽ có một cái suy nghĩ về cái tình hình hiện tại một cách khác nhau ấy. Cái 100% được 9 lượt bình chọn, 90% được 8 lượt bình chọn và 115% là 5 lượt bình chọn. Mình không phủ nhận là những cái bạn mà chọn 115% cũng là những cái bạn mà làm cho Subin cũng khá là suy nghĩ. Tại vì trong đầu của Subin lúc đầu cũng đã có một cái dự định về cái phần trăm là mình lựa chọn mức thử thách rồi. Rồi anh em. Hồi hộp không? Không ạ, cũng rồi đúng không? Vừa rồi thì anh có ở trong một căn phòng bí mật để theo dõi và anh nắm thông tin cũng như là thống kê những cái sự lựa chọn, bình chọn của các em. Đối với anh thì cái vòng đấu đầu tiên này nó rất là quan trọng. Nó là một cái mà để cho chúng ta có thêm động lực, hoặc là nó là một cái để đánh mất tâm lý của chúng ta, làm chúng ta dễ nản chí. A-Turn là một nhóm nhạc nhìn chung là khá mạnh. Đối với anh thì để mà nhìn theo tình hình chung và đánh giá sự tự tin ấy, thì anh tự tin với Exposure hơn. Còn Vacation thì anh đang hơi lo hơn một chút. Vậy cho nên số phần trăm mà anh quyết định chọn lựa trong công diễn đầu tiên của Tân binh toàn năng đó chính là Exposure là 100%. Ca khúc tiếp theo là Vacation, anh lựa chọn là 90%. 90-100% thì nó là một cái mức vừa đủ an toàn. Nó sẽ không quá là sẽ bị coi là tự cao, mà vẫn phải biết là mình đang ở đâu và mình sẽ làm được gì. Em cảm thấy cái chiến thuật lần này của Subin đưa ra rất là tuyệt vời, rất là phù hợp với tình hình hiện tại của tụi em. Nói chung là từng cái việc anh làm đều có những cái lý do và có những cái lập luận, chứng cứ rõ ràng, quan điểm chặt chẽ, nên là bọn em đều rất tin tưởng anh Subin. Với cái quyết định này của anh ấy, nó là một cái mức để chúng ta vừa thể hiện sự tôn trọng đến đối thủ, vừa là để chúng ta cảm nhận được một cái bước chân đầu tiên của chúng ta lên sân khấu của Show It On, để chúng ta luôn luôn giữ nó ở mặt đất. Chỉ còn có vài ngày nữa thôi, chúng ta sẽ cùng nhau nỗ lực để đạt được cái phần trăm như thế này. Nếu như ai quyết tâm cùng anh chiến thắng công diễn đầu tiên này thì lên đây đặt tay cùng anh. Let's go! Let's go! 1, 2, 3, quyết đấu! 1, 2, 3, quyết đấu! Tương tác đỉnh nhất cùng tân binh toàn năng, tải Mango Plus ngay. Bài Vacation, bài công diễn của tụi mình là một bài mà nó cần rất là nhiều năng lượng, cũng như là nó cần rất là nhiều những cái sự match với nhau về đội hình. Và trong lúc bọn mình tập thì cái sự cố ấy đã xảy ra và
chúng mình bị thiếu một huấn một thành viên. Hello em. Hello anh. Hôm qua ngủ được không? Dạ được ạ. Vào một buổi sáng cũng bình thường đi thì ban tổ chức có thông báo cho em là có đi qua phòng để gặp anh Subin, gặp riêng anh Subin một tí. Em cũng mang máng đoán được là câu chuyện mà sắp sửa diễn ra nó sẽ như nào. Anh cũng đã nghe những cái thông tin về cái trường hợp của Hiếu rồi. Tụi em đã tập hết tất cả các động tác của Vacation. Trong buổi học thì em cũng không biết tại sao, nhưng mà em nghĩ là thầy trêu em hay sao, nhưng mà không biết lúc đó em nhạy cảm hay sao, cho nên là em đã có một số phản ứng hơi bị bồng bột một xíu. Nó bị bùng phát ra, nó bị không kiểm soát được cái hành động của mình, và cho nên là em mới xin nghỉ một tiết sau đấy. Sau khi em xin nghỉ một tiết thì bên phía ban tổ chức phản hồi với em như thế nào? Các anh chị bảo là rất là mong muốn em có thể suy nghĩ lại kỹ để có thể học tiếp cái tiết sau, và vì tất cả mọi người, vì các anh em ở trong team. Em bảo là cũng đã bảo với anh chị là em hiện tại thì em không thể vào học được tiết sau. Lúc mà diễn ra vụ việc thì em cũng khá là thất vọng với anh Hiếu. Em nghĩ là anh Hiếu hơi bồng bột. 우선은 제가 한국에서 돌아오고 이제 친구들 레슨을 시작하려고 하니까 희우가 안 보이더라고요. 그래서 무슨 일이 있었는지 여쭤보니 좀 어떤 사소한 이슈들이 있었고, 그래서 그거에 대해서 제가 직접 현장에 같이 있진 않았지만 뭔가 3자? 그 이야기를 모두에게 들었을 때의 입장을 일단 말씀을 드리겠습니다. 일단 사실 사람이 감정적일 때 뭔가를 하기 시작하면 좀 되게 서로서로 많이 예민해져 있을 거고, 그리고 서로서로 되게 눈치를 볼 거란 말이죠. 근데 어쨌든 저희는 정해진 시간 안에 무대를 완성시켜야 되고 또 어느 정도 퀄리티를 보여줘야 되는 사람 입장으로서는. Khi mà hôm sau lên thì thầy cũng đã biên lại một cái bài khác có 4 bạn, tại vì cũng gấp gáp, cũng sắp đến ngày thi mà bài nó đang chạy theo tiến độ á, cho nên là thầy phải sắp xếp lại nhanh để cho kịp bài. 일단 우선은 무조건 친구들이 지금 사실 춤을 전부 다 잘 추는 게 아니기 때문에 절대적인 좀 안무를 배우거나 안무의 퀄리티를 올리기 위해서 절대적으로 들어가는 시간이 좀 있고. Sau khi chuyện xảy ra cách 2 đến 3 ngày sau thì anh Hiếu có nhắn tin vào trong group Vacation của bên team Vacation, kiểu cũng xin lỗi anh em cái kiểu và anh Minh Hiếu cũng không nghĩ là có một trường hợp phải làm cả team cảm thấy nó bị thiếu hụt và cảm thấy bị gặp khó khăn như vậy. 그리고 또 남은 친구들은 오히려 더 한 명이 없어진 만큼 좀 더 본인들이 욕심을 갖고 열심히 해보려는 모습이 있는 것 같아서 저는 그 상황에선 그게 최선의 선택이지 않았나라고 생각합니다. Anh nghĩ là chúng ta đang ở trong một cái môi trường mà chúng ta phải work hard rất là nhiều, phải thực sự là phải bỏ cái sức lao động và cái mồ hôi nước mắt ra thì mình mới gặt hái được thành công. Thì em chắc chắn em hiểu cái điều đấy. Thì tại vì mình đang là một thực tập sinh và cái chuyện mà sẽ có những cái lúc mà cái cảm xúc của mình nó không kiềm chế được ấy là cái điều rất là dễ xảy ra. Tại vì anh ngày xưa anh cũng đã từng trải qua những cái khoảng thời gian mà mình phải nhắm mắt mà phải bước tiếp ấy.
Tức là nếu như mình chọn cái con đường này, mình biết là nó sẽ có rất là nhiều gian khổ và mình sẽ biết là nó sẽ có rất là nhiều những cái chông gai, nhưng mà mình nghĩ là mình cần phải trau dồi và mình cần phải học thêm ấy. Thì anh nghĩ là những cái đấy mình phải vượt qua được hết. Trong cái thời gian làm nghề của em thì em cũng không có làm việc nhiều liên quan đến phần nhảy và phần hát như thế này. Chưa có làm việc nhiều với mọi người trong ngành ấy, cho nên là em cũng không biết được là cách mọi người xử lý hay là cách mọi người làm việc với nhau như nào, cho nên là em cũng bối rối về khúc đấy. Cho nên là phần xử lý của em nó có hơi bất ổn. Xong em bắt đầu em cũng suy nghĩ lại, em cũng đã ngay từ hôm đấy em cũng đã có gọi điện để xin lỗi các anh chị bên ban tổ chức đã làm cho mọi người phải sắp xếp lại mọi thứ vì em ấy. Thực ra là cái cảm xúc lúc đấy của Hiếu nó nói đúng cũng không phải, thì mà nói sai cũng không phải. Tại vì đấy là cái cảm nhận riêng của Hiếu. Nhưng mà để xét về đến cái chung và cái lợi chung của tập thể thì cái đó nó đã dẫn đến hệ lụy ngày hôm nay. Và mình thấy rõ được cái sự tiếc nuối của Hiếu khi mà không được tham gia vào bài Vacation lần này. Thời gian vừa rồi thì em cũng đã có thời gian để tự suy nghĩ lại về những cái hành động và những cái của bản thân ấy. Ở trong cái công diễn sắp tới thì bản thân anh là anh cũng đã rất là muốn có em. Anh cũng đã nói với cả bên nhà sản xuất lời rất là đanh thép rằng là anh rất muốn có đầy đủ tất cả các thành viên. Rằng đây là cái công diễn đầu tiên và anh không muốn thiếu vắng bất cứ một thành viên nào khác cả. Nhưng mà vấn đề là đây là cái luật của chương trình ấy, và đây là một cái rule mà anh nghĩ là tất cả chúng ta cũng phải tôn trọng. Ban tổ chức tôn trọng chúng ta thì chúng ta cũng nên tôn trọng ban tổ chức. Thì anh nghĩ rằng đây sẽ là một cái bài học dành cho em. Em cảm thấy em cũng có lỗi ở trong cái chuyện này vì đã làm ảnh hưởng tới tập thể, làm ảnh hưởng tới anh em, rồi cũng có một chút làm ảnh hưởng tới anh cũng như các anh chị biên tập hay là mọi người xung quanh khác vì cái cảm xúc nhất thời của em thôi. Em nghĩ là đây cũng sẽ là một bài học cho em để em có thể sau này em có thể biết được để em kiềm chế lại cái cảm xúc của mình, nó chính xác, nó sẽ bộc phát ở đúng chỗ đúng nơi hơn. Anh cũng muốn chia sẻ với em rằng ở cái con đường này, cái việc mà mình kiềm chế bản cảm xúc và mình học được cách mình tự chủ được bản thân ấy, nó cũng là một cách để chúng ta có thể tiến xa hơn. Anh nghĩ nó không nên xuất hiện thêm một lần nào nữa ở trong cái chặng đường tiếp theo của em. Anh vẫn muốn em sẽ thật là nhiệt huyết, vẫn đi tập cùng các bạn, vẫn sẽ vui vẻ, rất nhiệt huyết. Tại vì mình phải vui vẻ, nhiệt huyết thì mình mới có thể tạo được cái động lực cho mình ấy. Em hãy cố gắng làm sao để kết nối các bạn này, môi trường và không khí nó vui vẻ thì chúng ta sẽ dễ làm việc với nhau hơn. Và anh mong muốn là anh sẽ nhìn thấy được cái năng lượng đấy của Hiếu một lần nữa nhá. Anh mong em sẽ cố gắng trong thời gian tới và mình rút kinh nghiệm. Ok. Thank you em. Thank you Hiếu nhá. Ok, về nghỉ đi. Sau sự việc này nó cũng cho em một cái bài học lớn để mà có thể rút ra được kinh nghiệm là mình sẽ phải bình tĩnh trước tất cả mọi việc và sẽ phải suy nghĩ kỹ về những cái điều mình làm và sắp làm, ít xảy ra những cái sự cố nhất có thể. 일단 1차 경연 본인도 분명 많이 하고 싶었을 텐데 못하게 돼서 너무 아쉬운 것 같고, 그래도 나름대로 본인도 느낀 게 많다고 하니까 2차 경연은 꼭 함께 해서 좀 멋있고 좋은 무대 참여할 수 있도록 했으면 좋겠습니다. 희우 화이팅! Na 1, 2, 3, 4. Anh nghĩ là mọi người lùi xuống đi, lùi xuống được không? Đấy, mọi người nhảy lùi xuống ấy. Không, nhảy tại chỗ thôi thì em đi lên thôi. Ý là quan trọng mọi người phải đi ra cái đội hình đó, mọi người đâu có chịu ra đúng đội hình đâu mà sao được. 일자 잘 만들고. 그래서 제가 바라는 거는 이번에 미션이 끝나고 나서는 애들이 춤을 이해하는 정도가 조금 더 올라갈 수 있게끔 전 좀 그걸 바라보고 하고 있고, 그런 입장에서 봤을 때 익스플로전은 사실 그렇게 더딘 건 아닌 것 같다. 잘 해나가는 중이다. Lệch giữa là Long Hoàng, số 0 là giữa giữa. Số 0. Thằng Long sai đấy, đánh em á, em canh giữa. Đâu, anh đẩy em ra đây. Chạy mà hẳn vào này sang kéo về này hiểu không?
Luôn về center. Đúng là đội hình Tân binh thăng cấp là cái gì nó cũng thăng cấp thật. Những cái vũ đạo của nó cũng sẽ phải được thể hiện rất là khó thì mới ra được cái tính chất của bài hát. Và thật ra em cũng biết điều đấy rồi, nhưng mà mình không nghĩ là khi mà tập bài thì các thầy lại biên nó khó như vậy. Cái đoạn đấy là nó phải ở bên... Em cứ đi thẳng ở đây này, em đi thẳng ở đây cho anh. Đi thẳng lên trên luôn. Em đi thẳng lên đã, thôi em bể. Chứ là vác của em làm sao cứ lên trước anh này, xong rồi về đúng cái điểm center rồi. Đấy. Còn đấy em cứ làm gì làm, và anh nhảy mà. Tới like của em mà, thoải mái đi. Vì vốn dĩ Long là một người khá là hiền. Và mình nghĩ là cái màu sắc concept của bài này thì chưa có trải qua hay có cảm giác nhiều, nên là maybe Long sẽ hơi cảm giác bị mơ hồ một chút. Mình tin là Long Hoàng sẽ ít nhất là sẽ làm tròn trách nhiệm của mình trong cái phần perform. Em lên được, em đứng ngay số 1 thôi, chứ không cần em qua số 2, em tới số 1 thôi. Mà bắt buộc em phải đi qua với mọi người chung cái này. Bây giờ em có đi vừa đủ của em thôi. Giờ em đi làm sao? Nào làm gì anh? Đứng tại chỗ làm, tức là đi tới đâu? Ví dụ cái chữ đó, cái chữ đó, đứng tại chỗ làm nè, đúng cái chữ đó. Em nghĩ là Long phải cố gắng khá là nhiều, nhưng mà Long là em của em mà, nên là không cần phải Long nhờ em nữa, em chủ động trước. Trong lúc tập thì em luôn luôn nhắc Long chỗ này chỗ nọ, nên là với một người mà luôn luôn có sự siêng năng chăm chỉ thì dù có bao nhiêu thời gian thì bạn cũng sẽ làm được hết. Những cái line của em ấy mà em không thể hiện được tốt ấy, thì nó sẽ là mờ nhạt. Tại vì em cũng rất là lo, tại vì qua các buổi tập qua thì em thấy là những cái phần của em ấy phải cần thể hiện ra nhiều hơn nữa. Thì đến line của mình thì mình phải thể hiện được tốt nhất thì mới có được sự thu hút. Nó cũng rất là quan trọng trong một cái phần thi mà em sẽ phải tập nhiều hơn. 롱아, 롱이 이거 많이 괜찮아졌거든? em hiểu rồi. 뭔가 너가 이제 욕심이 있으면 이런 거 쏘고 올라가고 나서 이제 걷잖아. 근데 지금 보면 다 이러고 있거든? 롱은 일단 완전 노력파죠. 롱은 솔직히 말해서 춤에 지금 멤버들 중에 몇 명 춤을 이번 프로그램 하면서 처음 춰본 애들 있잖아요. 그 중에서도 롱은 사실 엄청 재능이 있어서 잘한다기보단 오히려 본인이 부단하게 시간을 투자해서 뭔가 성장을 하는 중인 그런 캐릭터입니다. 그 사람이 이 정도 하면 넘어가줘야 되는 부분들이 있어요. 그렇게 봤을 때 그런 거 실수 하나 다 지적을 해버리면 본인 흥미가 떨어질 수도 있기 때문에 그래서 사실 그렇게 사소한 거 하나하나까지 지적을 할 필요는 없다고 생각을 일단 하고, 그리고 일단 롱 자체가 뭔가 본인이 봤을 때 별로다 싶으면 항상 저한테 물어봐요. 그래서 사실 뭐 틀린 거 바로 잡고 그런 것도 사실 한두 번이지 그걸 매번 계속하면 수업이 일단 진행이 안 되기 때문에 전 그 정도로 생각하고 있습니다. 사실 롱은. Ở giai đoạn này thì em muốn khán giả nhìn nhận được là Long Hoàng không chỉ là một chàng trai thư sinh và có vocal, mà em muốn khán giả sẽ công nhận em hơn về phần performance, cũng như là sẽ đón nhận em với những hình ảnh khác. Châm ngôn của em thì lúc nào cũng sẽ là cố gắng hết mình và cháy hết mình để cho khán giả thấy được là Long Hoàng được hồi sinh và xứng đáng đứng trong đội hình top 11. Anh được không giả vờ, hôm nay anh tung bay và anh mong chờ, nhưng đời lên cho mây roller coaster, but still gonna keep that composure. Shut no, we don't fake mode, turn off the exposure. Nóng quá. Nóng quá. Rồi. Trời hôm nay cứ làm sao á? Trời hôm nay nóng nha. Có thật mà anh trông như cạn pin. Ê, cho anh cái với à? Nóng kinh luôn đấy trời. Sao nóng nhỉ? Em cần cái điều hòa này phải lạnh gấp 2 lần lên đấy. Biết sao nóng không? Tại tụi mình nhảy cháy quá là trong cái phòng này bốc khói luôn rồi nè. Cái cỡ gì mà nóng. Cháy thì cháy thiệt, nhưng mà cái đoạn đầu nhảy còn chưa có đều, canon tùm lum la đó, nên là
khán giả mà coi là thấy là cái năng lượng nó không có đều. Đúng là anh Quân, ông Hoàng cảm nhịp luôn á, có một nhịp xíu thôi mà anh cũng nghiêm khắc từng tí một, xíu thôi mà anh cũng nghiêm khắc từng tí một. Thôi anh quyết nóng. Bị nòm xẹt. Bên nóng. Không sao, anh thấy con nói đúng mà. Các bạn là bắt đầu ấy, anh thấy mình di chuyển kiểu con đụng nhau nhiều á. Mặc dù là năng lượng của mình này tốt, lực tốt, nhưng mà để nói về chi tiết động tác thì mình vẫn còn cần phải cải thiện thêm. Thanh niên này phải là sát nhịp rồi. Để chắc vào. Chắc mà, em chắc mà. Nói chứ nghĩ xíu đi rồi ra tập lại cho nó đều rồi di chuyển đội hình nó linh hoạt tuyệt đối là được. Nghỉ xíu đi. Thôi, ra tập luôn đi. Nhạc hay thì anh em mình phải nhảy đúng nhịp thì nó mới nhân đôi cảm xúc cho khán giả chứ. Đây là công diễn một mà. Hiểu chưa? Rồi được. Ngay lên nhảy lên trình rồi nói lên sao trình rồi. đây. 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 Năm, 6, 7. Anh không ra vợ. Nó phải có cái độ delay nữa. Thả ra. Rung á. Thế nè, nó rung khắc là phải siết, mới bắt đầu siết lại khắc. Ý là mọi người phải như nào? Làm gì á làm cho nhớ chốt luôn, làm y chang vậy luôn chứ không có thích thì freestyle mỗi cái đổi mỗi kiểu. Sau khi học bài thuộc xong hết rồi thì tụi em phải chỉnh đến cái detail và những cái tinh thần chung của nhóm. Tại vì có anh Wumbi nữa, anh Wumbi là một người rất là kỹ tính trong cái việc nhảy, nên là đôi lúc nó sẽ có một không khí nặng nề. Coaster. Cái này gán nó phải là stop ở đây nè, đừng để yên cái tay xong đi cái người ra, giữ cái khung tay lại. 2 đi. Roller coaster, but still gonna keep that composure. Cái này phải chắc nhá, bắt buộc phải chắc từng cái nữa. Still gonna keep that composure. 5, 6, 7. Still gonna keep that composure. Đây là một thử thách cho Phúc Nguyên. Lúc nào tập thì Phúc Nguyên cũng hơi bị confused một xíu về những cái biểu cảm, những cái động tác cho nó phù hợp và nó gentleman một xíu. Like a now, like a get a close up. Close up của Phúc Nguyên mất mặt rồi. Đừng có như vậy. Ví dụ là ta ra. Luôn phải diễn chứ không có núp gì hết á. Núp là giống dancer rồi. Khi mà mình đang tìm thứ gì mới thì nó bị chi phối khá là nhiều. Bởi vì mình đang làm khác so với bình thường mà mình hay ở trong vùng an toàn của mình. Nó có nhiều thứ để lo lắng, khá là mất tập trung trên nhiều chỗ. Với độ tuổi của Nguyên thì Nguyên còn quá trẻ và Nguyên vốn dĩ đã là một mắc nê trong top 11 nữa. Để mà cố gắng gồng mình trở thành một kênh ảnh như thế thì mình tin là Nguyên vẫn sẽ làm được nếu như cố gắng. Nhưng mà để thật sự trưởng thành thì mình nghĩ là Nguyên vẫn cần thêm thời gian, thêm trải nghiệm. Make you say alright. Phải có lực vào. Ý là cái bụng em nó phải siết ở đây nè. Em ai thả này đâu ai đỡ nổi đâu. Đi từ cái bụng lên thôi. Bụng lên thôi như này cũng được rồi. Nè anh nè bỏ hết dựng mình lân thôi. Một mình lân anh làm được luôn rồi. Không cần phải đỡ mọi người đỡ nữa. Quan trọng là em cũng phải siết nữa. Anh cần phải giống ai make you say alright. Ok đỡ rồi nhưng mà cái dáng không đẹp lắm. Nhìn mặt nó bị ấy quá. Nếu như mà em làm hoàn thành được những cái mà nó đang đặt ra thì em nghĩ là sẽ đỡ lo lắng hơn. Nhưng mà trước mắt thì nó đang có những cái điểm mà em cần đạt đến nên vẫn chưa có hoàn thiện lắm. Phúc Nguyên đang bị dính cái vai dễ thương nó quá nhiều. Nên là với cái bài lần này thì Phúc Nguyên cần cái sự gắt hơn, cần cái sự căng trong cái động tác hơn. Đang kiểu bị hơi thả lơi quá nên là nó sẽ không có phù hợp với cái bài này. Nếu là anh sẽ đứng như này, kiểu như là nó sẽ cảm giác hơi khệnh hơn một chút kiểu, đúng không? Kiểu như là khệnh hơn một chút, chứ đừng có nhìn cái mặt cứ kiểu. Tại vì Phúc Nguyên bị standby sẵn cái dáng đó chứ Phúc Nguyên không có một cái động tác. Em cứ phải vào, cứ vừa vào phát là em, đúng không? Kiểu một cảm giác kiểu rất là feeling đi vào là rất là. Khúc này cần bạch nhập giùm. Lần này thì khi mà muốn bước ra khỏi vùng an toàn thì nó phải chủ động hơn, nó phải biết được là lúc đó mình làm cái gì và làm như thế nào, không chỉ là dựa trên bản năng nữa mà phải làm chủ được cơ thể mình, làm chủ được những gì mà mình muốn truyền tải. 일단 뭔가
푸구엔 같은 경우에는 아무래도 전에 일단 미션곡들이 되게 인상 깊었던 미션곡들이 다 좀 귀여운 이미지의 노래들이었어요. 그래서 아무래도 좀 대중분들이나 또 뭐 저희도 그렇고 응우엔이 잘 그런 걸 한다는 걸 알고 있기 때문에 그거에 대해서 좀 이미지가 일단 굉장히 강하다는 건 저희도 충분히 알고 있습니다. 그게 안 돼서 계속 한계에 부딪히는 친구가 있는데 우엔이 같은 경우에는 그래도 많이 그걸 자기가 스스로 연습도 많이 해오고 또 조금 연구를 많이 하는 친구예요. 그래서 뭔가 그런 거 했을 때 항상 좀 문제없이 잘 따라와 주는 것 같고, 특히 이번 미션 같은 경우에는 본인도 스스로 좀 뭔가 이걸 멋있게 해야 내가 그 이미지를 탈피한다는 걸 너무나 잘 알고 있기 때문에 굉장히 일단 지금까지는 잘 따라와 주고 있습니다. BYD tự hào cùng thế hệ trẻ Việt Nam vươn xa. Alo, hai anh đến đón em chưa? Ok. Rehearsal thì mặc đồ đẹp thế nhỉ? Đồ bình thường thôi. Hôm nay lành toàn thế. Ok không? Được không? Hôm nay anh rủ anh em diện đồ đẹp vậy nè. Cả chương con xe sang của anh. Tới rehearsal anh em mình thay đồ hay sao? Hay là anh em mình làm vài con ảnh với cả BYD Xi Lan 6 không? Đấy. Vào luôn. Visual của anh em hôm nay cứ thở đã cháy. Càng đét luôn. Sắp tới mình còn thi đấu với cả nhóm quốc tế nữa mà. Cũng muốn là anh em mình phải có một cái gì đấy tút tát hàng ngày. Thằng hạn một xíu đúng không? Yes. Ok. Thôi đi rehearsal thôi. Ok. Let's go. Ghế em đấy, để chân thoải mái luôn này. Nói thật em thấy sang trọng nhỉ. Hình như không mùi ra xe. Mấy ông mà say xe như em ấy, đi con này êm luôn. Da của ghế xe này á là da thuần chay mà. Đi thôi. Đi nha. Đi. Cái bài vacation của anh ấy thấy hơi lo chứ. Em nhớ động tác chưa Lâm Anh? Lâm Anh. Hả? Xe êm quá, không biết gì luôn. BYD Xi Lan 6 mà, êm như điện luôn. Xe hybrid này có chạy xa không anh? Chiếc xe này đã từng lập kỷ lục xuyên Việt 1795,1 km, xa nhất toàn cầu luôn. Tinh thần của BYD á là vượt kỳ vọng xuyên quốc gia mà. Ngồi trong xe này anh em mình cũng phần nào ké được một tí thành tích ha. Anh em mình cũng cố gắng vượt mức thử thách luôn nhá. Ok. Mà lần rehearsal lần này em thấy là lạ. Bình thường thì không sao, nhưng mà lần này ra nhóm quốc tế cảm thấy nôn nao. Ra ban đầu anh cũng cảm thấy hơi lo, hơi sợ, nhưng mà lâu dần anh lại cảm thấy hào hứng nhiều hơn á. Kiểu như mình cũng được góp phần mang âm nhạc của Việt Nam ra cho các bạn bè quốc tế. Cái công diễn lần này anh em mình phải diễn thiệt là cháy luôn. Làm sao để mang được cái tinh thần người Việt Nam, cái bản lĩnh của người Việt Nam ra sân khấu quốc tế. Ok không? Đúng rồi đấy. Hát như chưa từng được hát, nhảy như chưa từng được nhảy luôn á. Nói chung là phải hết mình luôn á. Ok, anh em mình sao nhở? Anh em mình cứ thế thôi. Okay, please stand by. 3, 2, 1, music. I got the zone. 그 사람 놀래 여기부터 덤. 진 사람 술래 달려들어 touch. We got the zone, yeah, make it pop. We got the zone now, we got the heyday. Điều mà em ấn tượng nhất phần rehearsal của Ethan là chính là cái sự đồng đều, như là một người nhảy biên độ với cả là cảm giác vung tay, vung động tác của người ta cũng giống nhau luôn. Rất là phục là phải tập trung với nhau một khoảng thời gian
rất là dài mới có được cái sự đồng đều và sự hiểu nhau như thế. Thua. Trong cuốn nha. Hip hop nhỉ? Người ta đều quá. Lực bật nhảy người ta cũng đều, độ cao người ta cũng đều. Đùng. Biết thế học nhảy sớm hơn. Maybe là mấy bạn làm việc chung với nhau khá là nghiêm túc và không có ai sao lãng hết. Em muốn mang cái năng lượng ăn ý đó về cái team của mình. Rất là chuyên nghiệp, ăn ý và nhìn mọi người rất là thoải mái, rất là enjoy sân khấu. Kể cả em cũng như là các bạn còn lại cũng phải học hỏi rất là nhiều. Turn up the exposure. Circle with a big motor. Turn up the exposure. Baby, I'm a dropping low. Baby, I'm a dropping low, low. Exposure. Mấy cái trai tầng bề. Exposure. Mấy cái trai linh tinh. Exposure. Khi trái tim ai rung rinh. Exposure. Set it on fire. Thật ra thì hôm nay cái buổi rehearsal nó diễn ra hơi không ok một xíu, do trước đó là tụi em đã coi phần rehearsal của bên A-Turn. Tại vì đội bạn mình quá là chuyên nghiệp, quá là hoàn hảo, quá là đều, nên là maybe sẽ có cái cảm giác hơi trùng xuống một xíu. Bởi vì sân khấu quá là to và đội hình lần này sẽ phải dàn ra rộng hơn, vậy nên là có những cái động tác em phải di chuyển nhiều hơn và nó làm cho em đang hơi khó khăn một chút xíu thôi. Chứ mình vẫn phải thích nghi với nó, bởi vì không thể nào mà mang đội hình ở trên phòng tập lên và ghép y nguyên như thế được. Anh thấy Tân là diễn trông có vẻ thoải mái nhất. Mấy cái đoạn mà kiểu bước lên các thứ này nọ ấy, là còn có thể diễn mặt được, còn đa phần là mấy đứa nhìn trông căng thẳng quá. Bài này nó cũng không đến mức kiểu là gắt gỏng quá đâu. Mọi người cứ diễn kiểu một cách kiểu sang chảnh thoải mái, kiểu flex. Minh Tân diễn rất là thoải mái và cái acting và cái perform của bạn cảm thấy là hợp với tinh thần của bài nhất. Còn có Long và có Lân hơi bị kiểu như là hơi bị cứng quá ấy. Khán giả sẽ nhìn thấy mình cuốn hút khi mà mình tự tin. Còn nếu mà mình không biết mình đang làm gì ở trên sân khấu thì cái đấy nó rất là nguy hiểm. Nhóm A-Turn thì đã có một cái khoảng thời gian thực tập nó tính bằng số năm, còn tụi em ở đây chỉ tính bằng số ngày và số tháng thôi, nên là sẽ có một chút bất lợi vì điều đó. Cái tinh thần đồng đều, tinh thần teamwork tụi em chắc chắn sẽ không bằng với A-Turn. Đến thời điểm hiện tại lúc mà mới rehearsal xong thì vẫn còn có một chút sai sót về đội hình. Anh chỉ mong là mấy đứa ngày mai sẽ kiểu trước khi diễn ấy ngồi im một chỗ, hít thở chậm lại một tí. Mình trước khi diễn mình càng tĩnh được bao nhiêu càng tốt. Nó là cái cách để mà mình kiểu control được cảm xúc với cả cái mood diễn của bài mình ấy. Nhá. Giống như các thầy thường nhận xét bọn em, cái điểm mà bọn em mạnh nhất đó là có những cái sự hoang dã nhất định. Cái sự hoang dã ở đây nghĩa là theo kiểu là mỗi người có một cái tính cá nhân rất là mạnh. Chính vì thế là khi mà ghép vào một nhóm, nếu mà mình có thể dung hòa được mà vẫn giữ được cái tính cá nhân đó thì sẽ là một nhóm rất là mạnh. Nhưng mà đến thời điểm hiện tại thì em nghĩ là bọn em vẫn chưa thể làm được điều đó một cách hoàn chỉnh. Buổi giao lưu lần này sẽ là những cơ hội để bọn em có thể rút ra được rất nhiều kinh nghiệm, nhìn nhận lại nhóm mình xem nhóm mình thiếu ở đâu và có thể tìm ra những cái giải pháp chung. Sân khấu bự quá, hoành tráng siêu luôn, to luôn. Ý là anh thích cái led ở dưới chân cái led dưới chân nó bự quá trời luôn. Lúc mà cái bài exposure con mắt nó bự lắm. Gì vậy? Khúc này nhảy sao cho nó nét ta? Khúc này Bảo Tân ấy, Bảo Tân thật sự là phải thật sự là đẹp. Đây, để đây, xách ra để tôi nhảy, trả sân khấu với tôi. Đây, nó sẽ là turn up the exposure. Ôi, ghê quá ông ơi. Thế phải thế. Phải thế nó ngầu chưa? Mới có rehearsal mà anh em đã tìm đập loạn xạ nhảy rồi. Mai thật khán giả quên hết bài. Ấy không phải lo, bạn không làm gì. Bài mình hay nè, nhạc hay, nhảy đẹp, đồ đẹp, sân khấu đẹp nữa. Nó siêu cuốn rồi đó. Thì cuốn hết rồi á. Không phải lo gì hết đâu. Phải tự vậy. Chồng cái người lại vậy nè, xong rồi cái chân bẻ ra bẻ vô, bẻ biểu cảm con mặt nữa. Thôi. Ăn miếng lây gì. Làm tớ đi. Được không? Hay là anh em làm cái dáng Ferry gì đấy cho cuốn đi nhỉ?
Rồi để em bắt nhịp luôn nhá. Ok. 5, 6, just set it on fire. Thực ra thì cái công diễn lần này mà mình được đấu với quốc tế, đó là một cái cơ hội mà khá là hiếm có. Vậy nên là anh em cứ vui trọn vẹn đi, cứ nhảy hết sức, vui thì cứ vui hết mình. Mà quan trọng nhất là phải cuốn trọn cái show này cho anh, được chưa? On in hết luôn. Chuẩn luôn, phải all in hết vào. Tụi mình cuốn bay cái tech quốc tế nha. Ok, let's go. Cái câu gì đó là cái câu gì đó. Câu gì ta? Câu gì ta? Câu gì ta? Có lý. Cuốn vui trọn show. Sau ít phút nữa, buổi tối ngày hôm nay chúng ta sẽ chứng kiến những phần trình diễn bùng nổ trên sân khấu với đại diện của cả Việt Nam và quốc tế. Chúng tôi mong muốn rằng các bạn sẽ cổ vũ hết mình cho tất cả các phần trình diễn buổi tối ngày hôm nay, đúng không ạ? Hành trình mới. Techcombank xin lời tự động, mỗi ngày thêm giá trị. Đứng bên kia thật lâu rồi đâu, nhìn nơi em đang đi xa xa dần. Con đường ta dở dang biết lẽ đôi chân về đâu. Còn lại những ngu dốt, ôi còn là những nỗi nhớ. Chỉ biết oán trách bản thân dừng dưng tìm đến bởi nỗi buồn. Dù mình ngang ngang nữa biết đâu thì sẽ trôi dần. Because you know why. You know why. Dừng lại thôi vì đâu đơn cũng đến hết. Đến lúc phải nhận ra đằng sau lưng em là gì, chỉ còn tổn thương giữa cha là vì đâu đã
anh phải nhận ra đằng sau anh chẳng còn gì dù chỉ một chút đến xa từng kỳ. Chỉ một đêm nay thôi, đừng để giọt nước mắt kia rơi nhé. Chỉ một đêm nay thôi, đừng để giọt nước mắt kia rơi nhé. Chỉ một đêm nay thôi, đừng để giọt nước mắt kia rơi. Reo này đến từ đâu đây ạ? Chúng ta đến đây là vì một lần nữa nào, các bạn đến đây là vì tuyệt vời. Xin được chào mừng tất cả các bạn đang cùng đến với đêm công diễn 1 của Tân Binh Toàn năng. Chương trình của chúng ta được phát sóng vào lúc 20 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh VTV3 Đài Truyền hình Việt Nam và được phát lại vào lúc 20 giờ 30 phút tối cùng ngày trên ứng dụng giải trí Mango Plus và hệ thống YouTube Year One. Yêu nguồn năng lượng bùng cháy của các bạn và chúng tôi tin rằng những sân khấu như thế này sẽ là nơi các bạn bày tỏ những tình cảm yêu mến của mình dành cho những người đang rất cần điều đó trên những bước đầu tiên trên hành trình chinh phục khán giả của mình. Và vừa rồi các bạn đã cùng đến với ca khúc đầu tiên mở màn cho đêm công diễn 1 buổi tối ngày hôm nay. Chúng ta đã được nhìn thấy hình ảnh những chàng trai sau cả một quá trình nỗ lực tập luyện đã bước ra ánh sáng. Buổi tối ngày hôm nay là cơ hội để họ thể hiện và khẳng định bản thân, để chinh phục và kể những câu chuyện về những ngôi sao. Đó chính là ca khúc đã đến lúc ca khúc mở màn của đêm công diễn 1 buổi tối ngày hôm nay. Một tràng vỗ tay cho các tân binh của chúng ta được không ạ? Và kể từ giây phút này, những người bạn của chúng ta bước chân trên một hành trình mới, hành trình chinh phục những thử thách mới, bứt phá bản thân và đặc biệt cùng cọ sát với một môi trường quốc tế chuyên nghiệp, với những làn gió âm nhạc mới, không chỉ là kinh nghiệm, không chỉ là trải nghiệm cho các tân binh của chúng ta, mà còn mở ra một sân khấu để khán giả Việt Nam cũng sẽ có cơ hội thưởng thức và trải nghiệm những làn gió nghệ thuật đến từ khắp nơi trên thế giới. Và hãy cùng chào đón cùng với các tân binh toàn năng của chúng ta trong buổi tối ngày hôm nay là nhóm nhạc quốc tế. Các bạn có biết là nhóm nhạc nào sẽ xuất hiện ngay sau đây trên sân khấu không ạ? Các bạn hô lớn hơn đúng không ạ? Chúng ta sẽ cùng nhường sân khấu và sẽ cùng cổ vũ cho A-Turn. Ready for this? Damn, I ain't tryna fit in. Okay, get now, 빨리 붙어 여기. 흥이 깨질 버리판 내가 불어나 press. 봄들은 내린다, 내린다, 내린다. Shake it up. 이제 move, 깨버려 moves. 나를 따라 춤을 춰, you know what to do. 다들 물어보네 who's that? Fancy kid, bring it back, give me back, looking back, put up that, yeah. 매번 Summer to right to 휘투한 바닥을 저올려 bounce. Get up, stand up, 다 일어나 let go bounce. Everybody looking at me, let go. 그냥 부딪혀봐 위아래치, let go. Volume을 올려 max, 지금 내게 보내 난 like, let go, let go, let go. 소리 질러 더 높이, let go. 걸음걸이마저 신이 나 spin, let go. 볼륨을 올려 max, 지금 내게 부른 highlight, let go, let go, let go.
매일 뻔한 라이프로 떠돌아 Get up, stand up, 다 일어나 Get up, stand up, 다 일어나 Let go wild Everybody looking at me Let go 그냥 부딪혀봐 비하고치 Let go 볼륨을 올려내 지금 내게 부는 highlight Let go, let go, let go 소리 질러 더 높이 Let go 걸음걸이마저 신이 나 speed Let go 볼륨을 올려내 지금 내게 부는 highlight Let go, let go, let go, let go 누가 뭐라 하던 change it 알잖아 뒤틀고 뒤집어 반전을 만들지 뒤틀고 뒤집어 반전에 반전 내 세상 나만이 가는 Everybody looking at me 그냥 부딪혀봐 비하고치 볼륨을 올려내 지금 내게 부는 highlight Let go, let go, let go 소리 질러 더 높이 Let go 걸음걸이마저 신이 나 spin Let go 볼륨을 올려내 지금 내게 부는 highlight Let go, let go, let go, let go Yeah Yeah, I told you I'd win, nigga. Sau khi mà được xem bài hát chào sân đầu tiên của A-Turn thì đây thực sự là một cái thử thách rất là khó. Cái điều mà mình mong muốn đó chính là khi mà được nhìn đối thủ của mình mạnh như vậy sẽ khiến cho các tân binh của chúng ta sẽ cảm thấy phải muốn vượt qua ấy, phải có một cái độ máu chiến và cái độ quyết tâm cao ấy, để khi mà nhìn thấy họ như vậy rồi thì chúng ta phải làm tốt hơn họ nữa, phải dồn sức nhiều hơn. Bởi vì hai cái bài thi mà các bạn thi ngày hôm nay đều là những cái bài rất là nặng. A-Turn, A-Turn, A-Turn. Hello A-Turn and welcome to Vietnam. What a great performance. So ladies and gentlemen, one more time, A-Turn. Và cùng những người bạn rất là tuyệt vời của chúng ta thì quý vị đã sẵn sàng để chào đón một phần còn lại rất quan trọng của tân binh Toàn Năng sẽ cùng bước ra sân khấu bên cạnh Thùy Linh chưa ạ? Tân binh Toàn Năng, các bạn ở đâu? Xin mời. Hãy giơ cao tay để chào tất cả quý vị khán giả của tối ngày hôm nay nào. Hello, hello, welcome everybody. So this is your first words on our stage to the Vietnamese audience. A-Turn. 네, 인사드리겠습니다. 미스턴 A-Turn. Xin chào, we are A-Turn. Xin chào. Vâng, thế còn các chàng trai của tân binh Toàn Năng thì sao? Xin chào tất cả mọi người. Tụi em là tân binh Thành Công. Thưa quý vị khán giả rất tuyệt vời. Một bên là tân binh Toàn Năng, một bên là A-Turn. Đây sẽ là sân khấu tuyệt vời nhất buổi tối ngày hôm nay dành cho chính các bạn khán giả. Một lần nữa hãy dành một tràng vỗ tay cổ vũ thật lớn cho cả hai đội hình rất tuyệt vời này ạ. Và bây giờ thì Thùy Linh sẽ mời hai nhóm nhạc của chúng ta lùi vào bên trong để chuẩn bị cho những phần trình diễn tiếp theo. Thank you very much. Thank you. Thank you. Đẹp trai không ạ? Tài năng không ạ? Và mình thấy có tự hào không ạ? Các bạn có tự tin vào một thế hệ âm nhạc mới của Việt Nam trên chặng đường mới không ạ? Linh đang cảm nhận sâu sắc điều đó. Linh không biết rằng là ở trên sóng truyền hình quốc gia thì khán giả có thể cảm nhận được điều này không.
Nhưng Linh tin đây là những bước khởi đầu tiên để chúng ta có thể tự tin bước ra thế giới với những đội hình tân binh toàn năng. Bắt đầu từ chương trình truyền hình thực tế về âm nhạc tìm kiếm ra những tài năng toàn diện trên VTV3 của Đài Truyền hình Việt Nam. Một lần nữa xin được cảm ơn các bạn đã có mặt ở đây cùng chúng tôi. Và để có được hành trình tân binh toàn năng 2025 cùng với sự nỗ lực của ekip hay các tân binh của chúng ta, sự ủng hộ nhiệt thành của quý vị khán giả không chỉ từ đêm công diễn ngày hôm nay mà đã từ trước đó rất lâu, thì chúng tôi có sự đồng hành thân thiết và gắn bó của các đơn vị đồng đầu tư và nhà tài trợ. Xin được gửi lời cảm ơn đến nhà đồng đầu tư Techcombank. Techcombank sinh lời tự động, linh hoạt tuyệt đối và nhân đôi giá trị cùng YouPoint. Xin được gửi lời cảm ơn đến nhà tài trợ vàng Lay, snack khoai tây số 1 thế giới. Tân binh có Lay, cuốn vui chọn show. Chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn đến đối tác di chuyển độc quyền BYD Sea Lion 6, biểu tượng của hành trình vượt kỳ vọng, xuyên quốc gia, truyền cảm hứng và đồng hành cùng thế hệ âm nhạc mới tự tin tỏa sáng, vươn mình ra thế giới. Chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến nhà tài trợ bạc siêu cay từ nhà sản xuất A-Scoop, cùng tiếp lửa cho hành trình rèn giũa, tiếp sức cho các tân binh vượt giới hạn, thách thức bản lĩnh và bứt phá chính mình. Một lần nữa xin được cảm ơn các đơn vị đồng đầu tư và các nhà tài trợ. Trước khi đến với những màn trình diễn so tài của đêm nay, chúng ta cần nắm rõ luật chơi của Tân binh toàn năng 2025. Yếu tố sẽ quyết định các chiến binh chiến đấu và vượt qua thử thách cùng với vai trò của khán giả trong hành trình này là như thế nào. Tại Tân binh toàn năng 2025, nhà sản xuất toàn năng Subin sẽ dẫn dắt nhóm tân binh thăng cấp. Trải qua các sân khấu giao lưu cùng với các nhóm nhạc quốc tế, tổng cộng là chúng ta sẽ có 5 công diễn và một đêm chung kết. Cụ thể, mỗi công diễn sẽ là cơ hội để mở khóa số lượng đội hình chính thức, tích lũy điểm cá nhân để quyết định các vị trí trong đội hình chính thức. Đội hình chính thức tối thiểu là 5 thành viên và số lượng tối đa sẽ phụ thuộc vào nỗ lực và sự bứt phá của các tân binh trên hành trình của mình. Về vai trò quan trọng của quý vị khán giả, hãy nhớ cùng với Phi Linh, trong mỗi đêm công diễn, quý vị khán giả không chỉ đơn thuần đến để thưởng thức những màn trình diễn mà chính là ban giám khảo đặc biệt của chương trình. Việc bình chọn của quý vị khán giả sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cơ chế thử thách, sẽ phải đặt ra mức tiêu chuẩn để nhóm tân binh phải vượt qua, đồng thời cũng tiếp sức giúp cho các tân binh vượt qua được thử thách. Và quý vị khán giả thân mến, mỗi công diễn sẽ có một quy tắc riêng được áp dụng cho công diễn. Và ngay sau đây sẽ là quy tắc của công diễn 1. Tại công diễn 1 thì nhóm tân binh sẽ được chia làm 2 nhóm nhỏ và tham gia vào phần trình diễn với các đại diện quốc tế tương ứng với 2 vòng thi. Với mỗi vòng thì nhóm nhạc quốc tế sẽ biểu diễn trước, nhóm tân binh sẽ biểu diễn sau. Khán giả tại hiện trường sẽ bình chọn sau tiết mục. Điểm bình chọn cho nhóm quốc tế là điểm cột mốc tương ứng 100% mức thử thách. Các mức thử thách và đặc quyền tương ứng của công diễn 1 như sau. Đạt 90% so với nhóm quốc tế sẽ cộng 100 điểm cá nhân cho mỗi thành viên trong nhóm. Đạt 100% so với nhóm quốc tế, nhóm tân binh sẽ được trừ 3% mức thử thách ở vòng sau. Và đạt 115% thì sẽ mở khóa một vị trí ra mắt. Vượt thử thách thành công sẽ nhận được đặc quyền tương ứng. Và nếu như thất bại thì kết quả sẽ như thế nào? Nếu như thất bại thì trở ngại sẽ ra sao? Vòng 1 thất bại trừ 100 điểm cá nhân mỗi thành viên. Và vòng 2 thất bại thì mức thử thách ở vòng sau sẽ tăng lên 3%. Kết thúc 2 vòng đấu, khán giả tại hiện trường sẽ chính là những người bình chọn cho các tân binh của chúng ta. Chúng ta có quyền bình chọn cho 3 tân binh mà mình yêu thích nhất. Và đây sẽ là số điểm căn cứ để tính làm điểm cá nhân của các tân binh. Kết quả của công diễn 1 sẽ được xác định bằng cách so sánh tổng số lượng khán giả bình chọn có ở cả 2 tiết mục so với tổng số lượng khán giả tham gia bình chọn. Nếu tỷ lệ có này trên 70%, may mắn không sao cả. Nhưng nếu tỷ lệ này dưới 70% thì sẽ có một tân binh phải chịu tình huống đóng băng. Đây là kết quả tệ nhất mà chúng tôi không hề mong muốn. Và thưa quý vị, công diễn 1 của Tân binh toàn năng là một cơ hội vô cùng quan trọng với các chiến binh của chúng ta. Cơ hội để bước ra ánh sáng, cơ hội để trình diễn lần đầu tiên với quý vị khán giả trên sóng truyền hình và là cơ hội để lấy ấn tượng với khán giả trong nước và quốc tế. Vì vậy, tiêu chuẩn của mỗi tiết mục cần đặt ra ở một mức độ cao nhất, bao gồm kỷ luật thi đấu, thời gian tập luyện,
kỹ thuật trình diễn và đặc biệt là không để xảy ra bất kỳ một sai sót nào trên mỗi phần trình diễn. Bởi vì chỉ cần một sai sót nhỏ sẽ ảnh hưởng đến đội hình tổng thể, ảnh hưởng đến chất lượng chung của tiết mục. Chính vì vậy, trong một thời gian cân nhắc khá kỹ lưỡng, ban tổ chức cùng với các chuyên gia huấn luyện đã thống nhất với nhà sản xuất toàn năng Subin rằng trong công diễn 1 này sẽ có một thành viên trong đội hình phải vắng mặt và sẽ không tham gia vào các phần thi đấu thử thách. Đó là toàn bộ thông báo và quy tắc của công diễn 1 mà Phía Linh muốn chia sẻ với quý vị và các bạn. Và các bạn thân mến, tương ứng với các mức 90%, 100%, 115% thử thách mục tiêu. Và hãy cùng xem trong vòng 1 của buổi công diễn ngày hôm nay, Subin và các thành viên trong team của mình đã lựa chọn cho vòng 1 mức mục tiêu thử thách là gì? Xin mời! 100%! Điều đó có nghĩa là họ chiến đấu hết mình ạ. Tinh thần này thật tuyệt vời phải không ạ? Và điều đó có nghĩa là nếu thắng cuộc, họ sẽ có cơ hội sở hữu thêm lợi thế để trừ đi 3% thử thách ở vòng sau. Những thử thách sẽ dễ dàng hơn. Một lần nữa, cần các bạn cổ vũ rất nhiều cho các tân binh của chúng ta để họ đạt được thử thách này. Và bây giờ thì các bạn đã sẵn sàng đến với phần trình diễn đầu tiên chưa ạ? Nếu như theo luật thi mà Phía Linh vừa thông báo thì ai sẽ là những người xuất hiện đầu tiên trên sân khấu? Sẽ là nhóm quốc tế phải không ạ? Và chúng ta hãy cùng xem trên sân khấu công diễn 1 của tân binh toàn năng. Những làn gió mới, những gia vị mới cho âm nhạc được mang đến từ A-Turn sẽ thể hiện trên sân khấu của chúng ta như thế nào? Xin mời! 네, 일단 저희가 베트남에 와서 공연을 하는 게 처음이기 때문에 오늘 공연 보러 오신 분들께 정말 저희의 에너지와 K-POP 아이돌 에이턴의 이런 매력들을 제대로 보여드리고 싶고요. 저희도 에너지 뽐낼 준비 완료됐습니다. 에이턴 하면 또 생각하실 수 있는 게 그런 힙한 바이브라고 생각하는데 이 곡이 특히 에이턴의 힙한 바이브와 그리고 에너지 넘치는 퍼포먼스를 잔뜩 보실 수 있는 무대라고 생각합니다. 그리고 또 에이턴의 섹시를 느낄 수 있습니다, 여러분. 저는 개인적으로 이제 베트남 연습생 분들이 공연을 한 무대를 보고 왔었는데 되게 에너지도 넘치고 표현하는 것도 너무 좋으시고 근데 살짝 아직 완성도가 부족하지 않나 라는 생각이 들어서 조금 더 분발하셨으면 좋겠습니다. Check it, 핫해진 피드에 내 목욕 때문에 Like it, 눌러대 시간에 와 journey with me Push up, 무대 위 정글 속의 kids 지금 게임 버짐 like the rock go crazy Yeah, yeah, we busy 주지 마 DM 확인 못해 이미 움직여 버려 Yeah, yeah, we busy 오늘 밤 뒤엔 무사하게 놀 거야 hit that 거치게 굴러만 물어 바디 냉기전을 rod 우리 위치는 offline 화면 사이딩 멈추고 사이딩에 파여기로 에너지 explosion Watch, 보는 건 아무 재미없어 Plus 누워서 엄지달로 멈춰 뛰어놀아 pump it up I got the zone 너 사람 놀래 여기 묻혀 thumb 진 사람 술래 달려들어 touch We got the zone yeah make it pop We got the zone now we got the Payday 지금 여기로 다 나와 playback 우린 밖으로 Rock it out We got the zone yeah make it pop We got the zone now we got the vision in a new world Hold up Yeah, yeah, listen, got you 지금 제가 player 제때까지 선 밤은 길어 하나씩 재미 찾아고 직접 올라 new wave, new day 숨차 홀때 점점 살아나는 soul 원하면 펜을 찍어 도파민 off the hip yeah 자극을 더 바란다면 내가 feeling so real Look at me 몸이 터질 듯해 blow 끝으로 끝이빨 너 몸으로 놀아 거칠게 굴러 머물러 바디 랭겨준 the road 우린 위치는 offline What? 그만 족속 멈추고 합류해봐 여기로 에너지 explosion Watch 보는 건 아무 재미없어 Plus 지루한 시간 낭비 멈춰 뛰어놀아 pump it up I got the zone 너 사람 놀래 여기 묻혀 thumb 진 사람 술래 달려들어 touch
zone, yeah, make it pop. We got the zone now, we got the Playday. 지금 여기로 다 나와 playback. 우린 밖으로 get out. We got the zone, yeah, make it pop. We got the zone now, we got the fireworks in my vein. 두 발끝에 피어오른 spark. 누가 막아 너와 날 쏘아올린 불꽃처럼 타올라. Climax baby, 자유로운 이 순간 we running, here comes the trouble right now, yeah. I got the I got the zone. 열 사람 놀래 여기 붙였음 진 사람 쏠래 달려들어 touch. We got the zone, yeah, make it pop. We got the zone now, we got the Payday. 지금 여기로 다 나와 playback. 우린 밖으로 get out. We got the zone, yeah, make it pop. We got the zone now, we got the zone, yeah, make it pop. We got the zone now, we got the Sau khi mà em được xem A-Turn diễn thì một lần nữa cũng chính bản thân em phải công nhận một cái điều rất rõ ràng rằng là A-Turn là một nhóm rất là mạnh. Các anh đều line hụt hơi rất là chắc, động tác rất là chắc, đồng đều và có năng lượng cực kỳ là, nói chung là nó match với nhau. Đã nói về nhóm nhạc rồi thì phải nói về sự đồng đều ở trong một tập thể cũng như là một nhóm. Nói thật thì team 11 của chúng ta thì vẫn đâu đó chưa có sự đồng đều lắm. Maybe là tụi em vẫn chưa có nhiều thời gian bằng các bạn. Yeah, và đó là A-Turn. You just rock the stage with your incredible energy with an explosive performance. So please introduce yourself. 오케이, 네, 인사드리겠습니다. 후스턴, A-Turn. 진짜 we're A-Turn. Hey guys, I'm Yoongyu of A-Turn. Xin chào Vietnam, I'm Jaehyun. Wow! Xin chào, I'm Yoonsung of A-Turn. Hi. Xin chào, I'm Haemin. Xin chào, I'm Kyungmin. Xin chào, I'm Minho. Xin chào, I'm Seungwon of A-Turn. Xin chào, I'm cute guy Myungho. Và xin chào A-Turn Vietnamese fan loves you. Yeah! Wow! Yeah. Các bác cầm thời thế nào ạ? Yeah. Oh yeah. 오늘 베트남에 와서 이렇게 공연을 했는데 많은 분들이 정말 멋진 호응을 보여주셔서 지금 너무 신이 납니다. Yes. Come on. Somebody say, do you marry me? Marry me? Of course. So we know that this is your first time in Vietnam, isn't it? And what's your impression about our beautiful country? 네, 베트남에 이렇게 아주 잘생기고 아름다운 분들이 계신지 진짜 몰랐습니다. 한국에서는 되게 보기 힘든 광경이었었는데 베트남에는 도로에 오토바이들이 되게 많이 돌아다니더라고요. 그런 광경이 되게 색다르고 되게 매력적이었던 것 같습니다. What else? Oh, and of course, the food is amazing. So I heard that you have a welcome party with the interns featuring some Vietnamese traditional food. So has any particular food stolen your heart? 제가 제일 좋아하게 되는 메뉴가 하나 있습니다. 반깐.
Bangkan. I love Bangkan. Thank you very much. So enjoy your stay in Vietnam. And please move back to prepare for the next performance. And let's rock the stage again. Thank you. Okay. See you later, guys. Bye bye. Bye bye. Thank you. Come on. Hey, chair. Hey, chair. Hey, chair. Hey, chair. Một phần trình diễn quá tuyệt vời và bùng nổ trên sân khấu của chúng ta. Và sự chào đón của các bạn khán giả Việt Nam cũng tuyệt vời không kém. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ. Và bây giờ, như luật thi của vòng công diễn 1, chúng ta phải thực hiện một nhiệm vụ rất quan trọng. Đó chính là đưa số điểm của các bạn trở thành tiêu chuẩn, cột mốc mục tiêu để cho các tân binh toàn năng của chúng ta sẽ phải vượt qua. Thời gian bình chọn bắt đầu. Và cổng bình chọn đã đóng lại. Ngay bây giờ sẽ là kết quả bình chọn của các khán giả tại chỗ dành cho tiết mục của nhóm nhạc Aton Walk It Out. Hãy cùng xem số điểm là bao nhiêu. Xin mời. 630 điểm. 630 điểm chính là con số mà các bạn khán giả dành cho nhóm nhạc Aton với tiết mục Walk It Out. Điều đó có nghĩa là với việc đăng ký thử thách mục tiêu 100% thì ít nhất nhóm tân binh đầu tiên của chúng ta trong vòng 1 này sẽ phải đạt được số điểm là 630 điểm. Hãy cùng cổ vũ để các tân binh thăng cấp của chúng ta thực hiện được mục tiêu này. Và ngay bây giờ, sân khấu đã sẵn sàng để chào đón sự quay trở lại của các tân binh thăng cấp. Hãy cùng xem các thành viên sẽ thể hiện khả năng và tỏa sáng trên sân khấu của công diễn 1 như thế nào. Xin mời. Ngay cái giây phút này các em đừng để ý đến số điểm nữa. Tập trung vào bài diễn của mình thôi. Đừng để ý đến số điểm nữa. Ok nha. Bây giờ 3, 2, 1 hậu Exposure nha. Chúc các em thi tốt, bình tĩnh, tự tin. 2, 1 Exposure. Rồi. Anh đã không giả vờ. Hôm nay anh tung bay và anh mong chờ như đang lên trên mây roller coaster, but still gonna keep that composure. Like a now, like a like close up. Walking on pose up. Anh không phải cô khi bước ra của mình, anh lướt qua slow motion. I got you now. I'm not your type, I'm your new type. Chẳng cần phải giống ai, make you say alright. Không nói về ngày mai, gonna get you on the ride. If you like it, hãy sát tay gần now, now. Turn up the exposure. Đêm nay vẫn chẳng phải ngẫu nhiên. Turn up the exposure. Na na na. Turn up the exposure. Shot go with a big mo, yeah. Turn up the exposure. Baby I'm a drop it low, baby I'm a drop it low, low. Xoay xoay qua xoay lại, trái với phải, make it loud. Qua ánh mắt ấy lại, rip that fight, make it loud. Exposure. Make it shine tầng bay. Exposure. Make it shine lên tay. Exposure. Khiến tim ai rung rẩy. Exposure. Set it on fire. Có thể anh cũng có brand thì đã book và đen thì em look, mà baby cả suốt thật thà thì cả vụ là trò chơi chập bút từng giây và từng phút tự tin để cuốn hút, yeah. Cảm xúc ấy đang dâng trào, move ahead đến anh xem nào. One shot on your phone is buzzing, show you what I got, now give me some loving. I'm not your type, I'm your new type. Chẳng cần phải giống ai, make you say alright. Không nói về ngày mai, gotta get you on the ride. If you like it, then hãy sát lại gần now, now. Turn up the exposure. Điều này vốn chẳng phải ngẫu nhiên. Turn up the exposure. Na na na. Turn up the exposure. Shot low with a freak mode, yeah. Turn up the exposure. Baby I'ma drop it low, baby I'ma drop it low, low. Exposure. Exposure.
exposure. Exposure. Từng số đi tâm tư trong từng giai điệu, yeah. Là một vài giấc mơ từng sáng hôm qua. Giờ chính ngày nay bây giờ is my resurrection. My resurrection. My resurrection. Turn up the exposure. Đêm nay vẫn chẳng phải ngẫu nhiên. Turn up the exposure. No, no, no. Turn up the exposure. Sắp ngầu with a big mo, yeah. Turn up the exposure. Baby I'm a dropping low. Baby I'm a dropping low, low. Xoay xoay qua xoay lại, trái vai phải, make it how. Qua ánh mắt ấy lại, rip that fire, make it loud. Exposure. Make it shine tầng bay. Exposure. Make it shine linh tay. Exposure. Khiến tim ai rung rẩy. Exposure. Set it on fire. Có chút gì đấy rất là tự tin khi mang phần Exposure, bài hát Exposure lên để trình tất cả mọi người. Và với cộng thưởng vào đấy là sân nhà của mình. Ở đấy là rất nhiều các fan hâm mộ của Tân Binh Toàn Năng, các bạn ở dưới. Thì em một chút ở đấy em cũng khá là tự tin là Exposure sẽ giành được chiến thắng. Và đây là nhóm tân binh thăng cấp đầu tiên trong công diễn 1 của Tân Binh Toàn Năng. Hãy cổ vũ cho họ. Em xin chào tất cả mọi người. Em là Lê Duy Lân, là một trong 11 thành viên của Tân Binh thăng cấp ạ. Xin chào tất cả mọi người, em tên là Đỗ Minh Tân. Chào tất cả mọi người, mình là Bạch Hồng Phương. Chào tất cả mọi người ạ. Em tên là Wong Bi ạ, main dancer của top 11 Tân Binh thăng cấp ạ. Cảm ơn mọi người đã đến đây ủng hộ và cổ vũ cho 11 anh em và kể cả em ạ. Em cảm ơn mọi người rất nhiều ạ. Xin chào tất cả mọi người. Em là Tạ Hoàng Long, một trong những thành viên của Tân Binh thăng cấp. Mọi người thấy tay của em có cháy không ạ? Cảm ơn mọi người rất là nhiều và em mong là mọi người sẽ vote thật nhiều cho bọn em nhá. Chào mọi người. Hôm nay không được gọi em bé nữa nha. Và xin chào tất cả mọi người và với khán giả đang xem tại truyền hình thì em tên là Phúc Nguyên của Tân Binh Toàn Năng ạ. Và đây là các tân binh tăng cấp đầu tiên sau tiết mục trình diễn Exposure. Cảm xúc của các bạn như thế nào khi những giai điệu cuối cùng, những ca từ cuối cùng của bài hát này được vang lên khi bạn đã hoàn thành xong phần trình diễn của mình ạ? Cảm xúc hiện tại của em bây giờ đang rất là kiểu là mình đã được hoàn thành một cái sứ mệnh gì đó rất là lớn mà mọi người đặt ra. Và em cảm ơn tất cả các thầy đã giúp tụi em có một màn trình diễn thật là chất lượng. So Sang nè. I love you. So Sang nè. Ở trên sân khấu họ vẫn đổ rất là nhiều giọt mồ hôi trong những tiếng hò reo của các bạn. Tôi nghĩ là các tân binh thăng cấp của chúng ta, các bạn thật sự rất may mắn. Những bước đầu tiên trên con đường âm nhạc của chúng ta có được những sự cổ vũ, có được những sự hò reo của khán giả. Đấy là món quà quý giá hơn bất kỳ một nguồn năng lượng, một lợi ích nào trên hành trình này mà chúng ta có được. Hãy trân quý điều đó. Và tôi muốn hỏi các bạn, để đi đến hành trình này, tiết mục vừa rồi, các bạn đã phải tập luyện như thế nào? Tôi thấy phần vũ đạo có vẻ khá là khó khăn. Không biết là có cái kỷ niệm nào hay là có những thử thách nào mà các bạn muốn chia sẻ với các bạn khán giả ngay lúc này không? Dạ, em nghĩ về vũ đạo của bài này thì em nghĩ là Long Hoàng sẽ có rất là nhiều lời muốn nói ạ. Thật ra thì em phải chia sẻ thật
là cái vũ đạo của bài này là một bài hát và nhảy rất là khó đối với em. Có thể nói là đây là phần vũ đạo khó nhất từ đầu show đến bây giờ. Và trong nhóm thì các anh em của em đều là những người performance rất là tốt. Và em phải tập luyện nhiều hơn mọi người rất là nhiều mới theo được mọi người. Mọi người thấy Long làm tốt không ạ? Tốt không ạ? Nhớ bóp cho tụi em nha mọi người ơi. Long Hoàng như nào? Mỗi khi em lên sân khấu thì em luôn nghĩ là em không chỉ chiến đấu cho mình mà em còn có trọng trách là phải chiến đấu cho tất cả các anh em còn lại, cho Tân Minh Toàn Năng và cho huấn luyện viên Subin đã tin tưởng vào em. Có thể nói là hôm nay em rất là tự hào về bản thân mình. Hôm nay ba mẹ em đã phải cất công bay từ Hà Nội vào đây để cổ vũ cho em sau 4 tháng xa con trai. Thì em nghĩ là bố mẹ em đã thấy được sự trưởng thành và sự tiến bộ của em. Tự nhiên Hoàng Long mình cũng khá là lo về phần dance, nhưng mà cuối cùng thì Hoàng Long cũng cho thấy là bạn ấy rất là nỗ lực như thế nào để có thể đứng trong hàng ngũ toàn các bạn nhảy rất là tốt, nhưng mà bạn ấy không hề bị lép vế, rất là đồng đều. Tôi nghĩ là chúng ta cần thêm một chút nữa trên sân khấu này. Các bạn có muốn nhảy theo các chàng trai chúng ta không? Có thể là sẽ có một phần dance viral nào đấy mà chúng ta sẽ có thể nhảy theo được đúng không ạ? Long Hoàng, bạn có thể đi lên đằng trước này được không? Bây giờ các thành viên còn lại của nhóm tân binh thăng cấp đầu tiên sẽ hát để cho Long Hoàng nhảy và chúng ta nhảy theo. Các bạn nhảy theo được không? Sẵn sàng nào. 5, 6, 7, Turn up the exposure. Điều này vốn chẳng phải ngẫu nhiên. Turn up the exposure. Ta ta na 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 Turn up the exposure. Shot low with a freak mode, yeah. Turn up the exposure. Baby, I'ma drop it low. Baby, I'ma drop it low, low. Sexy. Man dancer, man dancer. Nhưng mà bây giờ một người nhảy chúng tôi không có học được. Bây giờ cả đội hình phải nhảy chúng tôi mới học được. Đến nha. 5, 6, 7. Turn up the exposure. Điều này vốn chẳng phải ngẫu nhiên. Turn up the exposure. Na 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 na. Shot low with a freak mode, yeah. Turn up the exposure. Baby, I'ma drop it low. Baby, I'ma drop it low, low. Ok. Rất khó, rất khó. Chị nghĩ là tất cả mọi người ở đây nếu mà chỉ trong vài giây thì không thể học được, nhưng mà phải công nhận là các bạn nhảy rất tuyệt vời đúng không ạ? Và tôi nghĩ là chỉ có mỗi động tác duy nhất tôi có thể học được là và tôi hy vọng là các bạn thích phần dancing này đúng không ạ? Thank you. Chúc mừng các bạn phải quay trở vào trong và đón chờ kết quả điểm số trong phần trình diễn này. Thank you. Cảm ơn tất cả mọi người rất nhiều. Hẹn gặp lại mọi người. Turn up the exposure. Điều này vốn chẳng phải ngẫu nhiên. Turn up the exposure. Hello, what's up? Cho mình cảm thấy rất là tự hào sau khi cái bài Exposure kết thúc. Mình nghe những tiếng hò reo của khán giả với bất cứ một đoạn hát hay là dance break nào thì chúng mình cảm thấy được cái năng lượng của khán giả khi mà yêu thích bài hát này. Chúng mình khá là tự tin đấy. Kiểu mình nghĩ trong đầu là nếu như không hòa thì cũng rất khó để có thể thua ấy. Cái sự tương đồng giữa hai tiết mục nó cũng khá. Đấy là những cái tinh thần lạc quan như vậy thôi, nhưng mà cuộc chơi mà mình không biết kết quả như thế nào. Với lần này thì em muốn mang một hình ảnh mới và em cũng muốn thử xem là các bạn khán giả sẽ thấy như thế nào nếu mà mình đổi hoàn toàn so với hình tượng mà mọi người đã thấy mình. Nó cũng khá là mới lạ, không có được nhún nhảy cà tưng quá, mình phải điềm tĩnh và mình phải cool một xíu, lạnh một xíu. Em đã đón nhận cái năng lượng của mọi người bằng một cái cách khác, khá là thú vị. Một lần nữa, hãy công tâm, trách nhiệm và khách quan. Thời gian bình chọn bắt đầu. Xin được thông báo với các bạn khán giả, thời gian bình chọn của chúng ta đã kết thúc. Và các bạn khán giả thân mến,
Kết quả bình chọn của tiết mục vừa rồi đã có rồi. Hãy cùng xem Exposure nhận được bao nhiêu % tỷ lệ ủng hộ của quý vị khán giả đang có mặt trong trường quay tương ứng với số điểm của họ. Xin mời kết quả. Rất tiếc không đạt được kết quả mục tiêu đề ra. Điều đó có nghĩa là các khán giả yêu cầu nhiều hơn vào những phần trình diễn tiếp theo của các tân binh thăng cấp. Lúc mà công bố cái chữ thất bại lên thì em còn mong chờ cái chữ thất bại nó sẽ chuyển qua thành đạt được. Nhưng mà em chờ tầm khoảng 10-15 giây thì cái màn hình LED nó tắt xuống và không có một sự thay đổi nào xảy ra cả. Thì em mới chấp nhận được sự thật là team mình đã không hoàn thành thử thách. Có nhiều thứ trong đầu xảy ra của em mà những thứ đó đều là những thứ tiêu cực hơn. Nó sẽ là một bài học lớn. Yes, nó sẽ là một cái cú đánh khá đau vào những cái suy nghĩ của những thành viên trong top 11. Phải thật sự cảm thấy cố gắng nhiều hơn nữa để biết được là mình đang ở đâu và mình cần phải cố gắng cải thiện những gì qua mỗi ngày. Khi mà nhận kết quả của vòng đấu thứ nhất, tại vì là mình cũng có lỗi bởi vì mình quá tự tin về cái phần trình diễn ấy. Mình cũng vô tình là mình cũng khiến cho các em không có cái sự defend trước về cái kết quả nếu như mà nó có xấu đi. Nhưng mà cái kết quả nó không được như ý thì bản thân cho mình cũng cảm thấy là mình cũng cần phải cố gắng hơn để có thể cải thiện được cái niềm tin của khán giả vào cái nhóm nhạc này. Đây mới là chỉ là cái công diễn đầu tiên ấy, nó vẫn còn một chặng đường rất dài và vẫn còn rất là nhiều điều để chỉnh sửa cũng như là để cải thiện. Rồi mình cũng rất là mong rằng chính những cái sự công tâm này của khán giả ấy, nó cũng chính là một cái thước đo cũng như là một cái sự nhìn nhận chính xác nhất đối với các bạn, để các bạn sẽ luôn cảm thấy là ở ngoài kia khán giả người ta theo dõi mình và người ta yêu quý các bạn bằng cái thực lực của các bạn. Thì mình rất mong muốn là cái thế hệ nghệ sĩ của chúng ta, các bạn sẽ hiểu được cái điều đấy và sẽ phải nỗ lực hơn để cải thiện điểm số trong những vòng sau. Vâng, quả thực rất tiếc phải thông báo rằng đội hình nhỏ của chúng ta đã không vượt qua được mục tiêu mà các bạn đưa ra. Điều đó có nghĩa là các bạn sẽ phải trừ đi 100 điểm cá nhân của mỗi thành viên trong team của mình. Tuy nhiên những cơ hội vẫn còn ở phía trước. Hãy tiếp tục bứt phá, vượt qua chính mình và chúng ta cùng hẹn gặp lại nhau ở vòng 2 với những bất ngờ vẫn còn đang ở phía trước. Xin chào và hẹn gặp lại! Xin mời nhà sản xuất toàn năng và các tân binh xác nhận có thay đổi mức thử thách đã chọn hay không. Các em có thể suy nghĩ. Em nghĩ nếu mà mình tăng lên ở lúc này á thì nó sẽ là một cái áp lực không hề nhỏ cho tụi em khi tụi em bước lên sân khấu. Lúc đầu thì mình nghĩ rằng cái bài We này sẽ không có thể cháy bằng cái bài hát Work It Out. Nhưng mà thực sự là các bạn A-Turn diễn bài 2 có khi còn cháy hơn cả bài 1. Nên là mình vẫn rất lo. Let me show you this is my time. Còn điều gì mà chờ đợi, hey, come here and show me. Còn điều gì mà chờ đợi, hey, come here and show me. Show me, show me, show me, show me now. Show me, show me, show me, show me now. Show me, show me, show me now. Là ngọn nguồn ánh sáng hòa vào nhau rất sớm sáng my dream. Thời gian
trôi đi nhanh, khoảnh khắc này lung linh như tranh. Everybody let's go, thế giới này đôi khi mong manh. Bài về xưa vẫn cứ bừa, ta đâu cần nhớ hẹn phía trước. Đường chưa về nhưng ta vẫn cứ lao đi, đam mê là GPS, I'm gonna make you see.